Bởi vì quá tức giận chính bản thân mình, cậu thanh niên này quyết định đập vỡ cây đàn được một ông lão tặng. Cậu thanh niên vừa giơ cây đàn lên cao thì trên mặt đất bóng của cậu bỗng chia làm hai, trăng trên trời cao cũng được nhân đôi. Cậu còn chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra thì một cửa hàng bán nhạc cụ kỳ lạ bỗng hiện ra trước mắt cậu. Cậu bé từ từ bước vào bên trong. Từng ngóc ngách trong cửa hàng này đều vô cùng quen thuộc đối với cậu. Đúng lúc này từ trên trời rơi xuống một người tự nhận là chủ cửa hàng. Thấy ông chủ ở đây, cậu bé muốn bán cây đàn guitar trên tay để đổi lấy chút tiền sống qua ngày. Ông chủ hào phóng đưa cậu 2 cọc tiền, nhưng ông cũng không quên dặn dò cậu, nếu có một ngày cậu muốn thay đổi ý định thì hãy tới đây tìm ông. Thế nhưng để tìm được cửa hàng này còn khó hơn lên trời. Dứt lời, ông chủ đưa cậu bé một tờ biên lai mua bán. Ông dặn cậu nhất định phải giữ cho chắc tờ biên lai này, bởi nếu mất đi tờ biên này sẽ có một chuyện vô cùng kinh khủng xảy ra. Cậu thanh niên mở cửa bình tĩnh bước ra bên ngoài. Thế nhưng cảnh vật trước mắt cậu đã thay đổi hoàn toàn. Khi nhặt tờ báo dưới đất lên, cậu mới biết mình đã quay về năm 1995. Do sống trong một gia đình toàn là những người khiếm thính nên từ nhỏ Eun-gyeon đã vô cùng hiểu chuyện. Đã vậy còn được trời sinh cái tính thông minh lanh lợi. Một nhà 4 người nhưng chỉ có mình Eun-gyeon có thể nghe có thể nói như người bình thường. Bố mẹ Eun-gyeon mở một hàng ăn nhỏ ở công trường để phục vụ công nhân ở đây. Mỗi ngày Eun-gyeon đều chăm chỉ tới cửa hàng phụ giúp bố mẹ. Ai ai cũng yêu mến cậu bé thông minh lanh lợi này. Thỉnh thoảng sẽ có một vài cô chú công nhân lén lút đút cho Eun-gyeon vài ba đồng tiêu vặt. Để đáp lại tấm chân tình, Eun-gyeon cũng ngoan ngoãn đãi họ một ly rượu ngon. Eun-gyeon là cầu nối giữa bố mẹ và những người bình thường khác bởi cậu là người duy nhất có khả năng nghe nói. Ngày hôm đó bên cung cấp thực phẩm vẫn tới giao hàng như bao ngày. Thế nhưng đồ hôm nay cứ là lạ làm sao ấy. Biết toàn là đồ ế, mẹ Eun-gyeon liền gọi con trai cưng tới giúp mình xử lý. Trước tiên bà bắt bên giao hàng mang hàng về. Sau đó bà cảnh cáo người giao hàng từ nay về sau đừng làm những chuyện khốn nạn như vậy. Bọn họ câm điếc chứ đâu có ngốc. Đừng có lừa đảo ảo tung chảo như thế. Ngày mai chú mà không mang rau tươi ngon đến thì đừng hòng lấy được tiền. Đêm Giáng sinh tuyết rơi dày kín mặt đất. Mờ thanh của tuyết rơi đã đánh thức Eun-gyeon nhỏ bé. Thấy con trai hào hứng như vậy, mẹ tò mò muốn biết âm thanh tuyết rơi như thế nào. Trong mắt Eun-gyeon, âm thanh của tuyết rơi giống như quần áo được hong khô dưới nắng. Nghe con trai nói vậy, mẹ bỗng bật cười thật lớn. Con trai của bà có thiên phú trở thành nhà thơ thật đấy. Sau đó cả gia đình vui vẻ cùng nhau ra ngoài ngắm tuyết rơi nặn người tuyết. Cả gia đình vui vẻ nô đùa mà không hề hay biết nguy hiểm đang cận kề. Eun-gyeon vô tình phát hiện ốc vít trên giàn giáo đang có dấu hiệu của sự rơi ra ngoài. Bên dưới giàn giáo lại là anh trai đang mải mê đắp người tuyết. Thấy nguy hiểm sắp đến gần anh trai mình, Eun-gyeon vội chạy tới cứu nhưng cậu bé lại vô tình trượt chân ngã sõng xoài. Trong lúc ngàn cân treo sợi lông chân, Eun-gyeon đã dùng đèn laser chiếu về phía bố mẹ. Chấm đỏ phát ra đã thu hút sự chú ý của ông bố ham chơi. Sau khi nhận được tín hiệu, bố vội vàng chạy về phía anh cả. Bằng tất cả sự cố gắng, cuối cùng anh trai cũng được cứu. Mọi chuyện qua đi, cả nhà thẫn thờ ngồi quanh đống lửa. Đúng lúc này Eun-gyeon hỏi bố một câu, mà chính câu hỏi đó đã khiến Eun-gyeon phải bận tâm cả đời. Nếu Eun-gyeon và anh trai gặp nguy hiểm cùng một lúc, bố sẽ cứu ai? Nhận được ánh mắt chờ mong của con trai, bố liền trả lời. Câu trả lời của bố khiến Eun-gyeon phải khắc cốt ghi tâm. Sau một thời gian miệt mài làm việc, cuối cùng gia đình Eun-gyeon cũng có thể thuê một căn nhà. Mặc dù nó chỉ là một căn nhà dưới tầng hầm nhưng gia đình Eun-gyeon vẫn rất hoan hỉ. Ngày gia đình họ chuyển tới, chủ nhà vui vẻ ra tiếp đón. Thế nhưng khi nói chuyện, bà ta lại nói ra những lời nói vô cùng khó nghe. Bà cho gia đình Eun-gyeon thuê tầng hầm của gia đình mình vì nghĩ họ không có khả năng làm ổn. Bởi lẽ cả nhà Eun-gyeon đâu có khả năng nghe nói. Biết chủ nhà đang châm biếm gia đình mình, Eun-gyeon chọn cách im lặng không nói lại với bố mẹ. Cậu cam tâm tình nguyện chịu đựng nỗi đau xé nát tâm can này một mình. Trước khi quay bước rời đi, chủ nhà đã vô tình nhìn thấy đống giấy khen chất cao như núi của Eun-gyeon. Bà vội vàng liên lạc với cậu con trai báo nhà mình. Chẳng bao lâu sau, con trai của chủ nhà đã xuất hiện trước cửa nhà Eun-gyeon. Đầu tiên cậu bé tới đây là để kết giao với học bà Eun-gyeon, sau đó là để rủ Eun-gyeon đi chơi khắp khu phố này cho biết đây biết đó. Nghe cũng hợp sở lý, Eun-gyeon ngỏ ý muốn mang theo anh trai mình. Thế nhưng con trai chủ nhà lại tỏ ra khó chịu với yêu cầu này. Cậu chỉ muốn mời Eun-gyeon vì đây là một buổi tập tụ lớp. Không còn cách nào khác, bố mẹ đành đồng ý để Eun-gyeon đi chơi một mình. Sau khi có được sự đồng ý của bố mẹ, Eun-gyeon theo con trai chủ nhà đi rong ruổi khắp nơi. Khi đi ngang qua một cửa hàng nhạc cụ, con trai chủ nhà nghiêm mặt cảnh cáo Eun-gyeon. Đây không phải nơi muốn đến là đến, muốn đùa là đùa. Thiên hạ đồn rằng ông chủ cửa hàng là một người có vòng điện đeo ở chân. Nhìn mặt ông thôi đã thấy nguy hiểm rồi. Mấy đứa trẻ còn chưa nói hết câu, ông lão tóc bạc đã bước ra ngoài. Thấy ông lão, mấy đứa nhóc bỏ chạy tán loạn. Sau đó Eun-gyeon được các bạn dẫn tới tiệm net. Nhưng ngồi còn chưa kịp nóng ghế, bố đã liên tục gọi điện thoại. Bố muốn Eun-gyeon về nhà với anh trai vì giờ bố mẹ phải ra nhà hàng làm việc. Bất đắc dĩ, Eun-gyeon đành phải xách ba lô lên và đi. Các bạn nhỏ đi cùng cũng vô cùng mất hứng. Đám trẻ không muốn Eun-gyeon đi cùng nữa. Thế nhưng từ khi tiếp xúc với Eun-gyeon, con trai chủ nhà đã có mục đích riêng. Vốn dĩ cậu bé lôi kéo Eun-gyeon vào hội nhóm của mình là vì muốn Eun-gyeon ghi tên cậu vào bài kiểm tra, còn cậu sẽ làm ngược lại. Chỉ có như vậy thì cậu bé mới không phải đội sổ trong kỳ thi sắp tới. Thế nhưng đến cuối cùng Eun-gyeon vẫn không bị dụ dỗ. Cậu quyết định không giúp con trai chủ nhà làm việc sai trái. Cũng vì chuyện này mà Eun-gyeon bị con trai chủ nhà tát nước tạt tai, suýt thì tát tới tấp. Cậu bé còn dọa sẽ đuổi thẳng cổ gia đình Eun-gyeon. Sau khi tan học, một mình Eun-gyeon bước đi trên con đường dài.
Cậu bé bất lực khi nghĩ đến cảnh tượng cả gia đình bị tống cổ ra ngoài đường. Bất lực Eun-gyeon ngồi trước cửa hàng nhạc cụ bật khóc nức nở. Thấy vậy ông chủ liền ném cho Eun-gyeon một chiếc khăn lau người. Ông còn nhiệt tình mời Eun-gyeon vào trong nhâm nhi ly cacao nóng cho ấm bụng. Ông chủ rất tốt nhưng Eun-gyeon rất tiếc. Cậu vẫn có đôi chút dè chừng lo sợ ông chủ sẽ làm gì mình. Bất đắc dĩ ông chủ đành phải để lộ đôi chân không có vòng điện tử của mình. Sau khi nghe Eun-gyeon kể chuyện, ông chủ liên tục mắng con trai chủ nhà là một đứa trẻ hư đốn. Ông khuyên Eun-gyeon không nên giao du với cái đám đó, bởi gần mực thì đen gần đèn thì dạng. Hơn nữa cậu bé nên mách bố mẹ về những chuyện đã xảy ra ngày hôm nay. Được ông chủ an ủi, trong lòng Eun-gyeon cũng dễ chịu hơn phần nào. Thế nhưng cậu sẽ không nói với bố mẹ chuyện này vì sợ bọn họ sẽ lo lắng. Bố mẹ biết cũng đâu giải quyết được gì. Một khi Eun-gyeon làm sai, bố mẹ cậu sẽ bị mắng chửi gấp 2 gấp 3 người bình thường. Mọi người sẽ không nhìn vào vấn đề mà sẽ quy chụp lỗi lầm về gia đình họ. Mọi người tin rằng bởi không có khả năng nghe nói nên bố mẹ mới không dạy dỗ Eun-gyeon nên người. Chính vì vậy Eun-gyeon luôn phải cố gắng làm mọi chuyện tốt nhất có thể. Ông chủ thương cậu bé hiểu chuyện này nên đề nghị dạy cậu chơi guitar. Eun-gyeon nghĩ đến những gì cậu vừa nghe thấy bên ngoài cửa hàng. Bài hát đó đã khiến cậu thấy buồn và khóc nên gật đầu đồng ý. Vì vậy ông chủ bắt đầu dạy Eun-gyeon guitar, dạy cậu nói chuyện với nhạc cụ. Eun-gyeon bị thu hút bởi thứ âm nhạc tuyệt vời mà ông chủ chơi. Cậu từ từ rơi vào tình yêu với guitar. Vì thế Eun-gyeon bắt đầu học guitar. Bởi vì từ chối con trai của chủ nhà cho nên ở trường Eun-gyeon luôn bị đối phương nhắm vào. Nhưng bởi vì có âm nhạc đi kèm nên trái tim của Eun-gyeon vẫn tràn ngập ánh nắng mặt trời. Cậu bé không quan tâm đến sự khiêu khích của con trai chủ nhà. Cậu còn cố ý đến hỏi chủ nhà về luật bảo vệ cho thuê nhà và nhấn mạnh rằng chủ nhà không thể đuổi người thuê nhà trong thời gian cho thuê. Con trai chủ nhà ở một bên nghe vậy thì tức giận đến nghiến răng nghiến lợi. Cứ như vậy xuân đi đông đến trình độ guitar của Eun-gyeon ngày càng đỉnh của chóp. Ông chủ thấy thời cơ đã đến liền lấy ra một cái máy nghe nhạc cũ. Ông yêu cầu Eun-gyeon nghe bản nhạc bên trong và bảo cậu nghĩ ra một đoạn guitar riff. Nếu cậu làm hài lòng ông chủ thì ông sẽ tặng cậu một cây đàn mà cậu muốn. Eun-gyeon vui vẻ đáp ứng và nói lời tạm biệt với ông chủ để trở về nhà. Lúc này cậu lại nhìn thấy con trai chủ nhà bị phạt vì bị điểm không. Thấy cậu ta chỉ được mặc một chiếc áo mỏng manh giữa trời lạnh, Eun-gyeon tốt bụng lấy áo khoác của mình khoác lên cho cậu ta. Eun-gyeon trở về nhà vừa lúc bố mẹ chuẩn bị đi ra ngoài. Bố mẹ dặn dò Eun-gyeon chăm sóc anh trai đang bị sốt. Sau khi thăm anh trai đang ngủ trên giường, Eun-gyeon đi vào phòng khách nghe nhạc để viết đoạn nhạc đó. Eun-gyeon dường như thiên phú dị bẩm. Cậu đắm chìm sâu trong bài nhạc vô danh này và nghiêm túc viết nhạc mà không nghe thấy tiếng đập cửa của con trai chủ nhà đến trả áo khoác. Cậu ta thấy không có ai trả lời liền ném quần áo qua cửa sổ. Vừa vặn nhân viên giao đồ ăn đi ngang qua ném xuống đất một tàn thuốc lá. Con trai của chủ nhà tức giận ném tàn thuốc vào phòng. Ngay sau đó tàn thuốc bốc cháy rèm cửa. Eun-gyeon viết xong bản nhạc liền chuẩn bị ra ngoài nói cho ông chủ tin tức tốt này. Trên đường đi Eun-gyeon gọi cho ông chủ nhưng cậu lại phát hiện không có người nghe máy. Đến cửa hàng nhạc cụ thì bên trong tối đen như mực. Eun-gyeon dùng sức gõ cửa cũng không có người trả lời. Tại thời điểm này ông chủ đang nằm dưới đất trong cửa hàng. Không thể tìm thấy ông chủ cửa hàng, Eun-gyeon đành thất vọng quay về. Vừa đến cửa nhà thì thấy gần đó có rất nhiều lính cứu hỏa. Cậu vội chui qua đám người chạy đến bên cạnh mẹ. Mẹ lo lắng nói với Eun-gyeon rằng bố đã xông vào bên trong nhà để cứu cậu. Eun-gyeon nhớ lại câu trả lời của bố mình. Nếu cậu và anh trai gặp nguy hiểm cùng một lúc bố sẽ cứu cậu ngay lập tức. Bởi vì Eun-gyeon là giọng nói gắn kết gia đình họ với thế giới bên ngoài. Hơn nữa Eun-gyeon có thể chạy ra ngoài để tìm kiếm sự giúp đỡ từ những người khác. Đối với bố cậu là một thiên thần nhỏ. Nghĩ đến đây Eun-gyeon hối hận không thôi, ngồi xổm trên mặt đất khóc nức nở. Lúc này người bố đã được giải cứu ra ngoài. Ông nhìn thấy Eun-gyeon bình an thì rất vui mừng. Sau đó ông từ từ ngất xỉu. Chủ nhà đứng trong đám đông chứng kiến mọi việc nhận thấy con trai có vẻ quái dị. Thì ra con trai bà bị dọa cho sợ tè ra quần. Thấy một nhà Eun-gyeon bình yên vô sự, chủ nhà đến phòng bệnh yêu cầu bố mẹ cậu chịu trách nhiệm. Mẹ Eun-gyeon giải thích rằng hỏa hoạn là do tàn thuốc lá đã gây ra, không phải do họ làm. Chủ nhà đang tức giận cũng không thể đọc ngôn ngữ ký hiệu của họ. Bà liền ra lệnh cho cả gia đình di chuyển ngay lập tức. Bất đắc dĩ cả nhà chỉ có thể tìm chỗ ở khác. Trước khi đi Eun-gyeon tranh thủ thời gian muốn nói lời tạm biệt với ông chủ của cửa hàng nhạc cụ. Cậu vội chạy nhanh đến cửa hàng nhạc cụ thì thấy đèn lồng trắng treo bên ngoài cửa hàng. Eun-gyeon khóc rống lên. Thời gian trôi qua chớp mắt đã đến 6 năm sau đó, một ngôi nhà mới đã được xây dựng ở cửa hàng nhạc cụ. Anh trai của Eun-gyeon trở thành một vận động viên taekwondo. Eun-gyeon thì đang học tại trường trung học. Lúc nào anh cũng luôn là người đứng đầu toàn trường. Hai anh em Eun-gyeon vô cùng đẹp trai, nên khi họ sánh bước với nhau bên ngoài đã thu hút không ít ánh mắt của các cô gái. Anh trai nói với Eun-gyeon mình đã có bạn gái. Cô ấy rất đẹp và cũng là người khiếm thính. Hiện cô ấy đang học cello tại trường cao đẳng nghệ thuật. Nhưng người khiếm thính thì tập cello thế nào được? Nên anh trai đoán rằng đối phương đã giả vờ là người câm điếc trước mặt mình để thu hút sự chú ý của anh. Eun-gyeon bày ra vẻ mặt không nói gì. Anh trai thật đúng là tự tin quá. Vừa nói chuyện xong hai anh em nhận được tin nhắn từ mẹ liền vội vã trở lại cửa hàng. Bố đang khoe con trai mình trước mặt người quen. Có một bảng đen có thể xoay ở giữa bàn. Bố đã viết những gì ông muốn nói trên đó. Bố đã uống hơi nhiều nên lập tức gục luôn trên bàn. Hai anh em dìu bố lên giường. Bố liền đứng dậy giữ lấy Eun-gyeon. Ông nói với anh rằng những người quen ngồi cùng bàn với ông hôm nay từng coi thường ông. Bây giờ họ không thể coi thường ông được nữa.
tại vì ông có hai đứa con trai tuyệt vời. Một là vận động viên của đội tuyển taekwondo quốc gia trong tương lai, người kia là người đứng đầu toàn trường và sẽ trở thành một bác sĩ đầy hứa hẹn. Nghe bố nói có thể thấy bố đang tràn đầy niềm vui, một lòng hy vọng Eun-gyeon trở thành bác sĩ. Eun-gyeon nhìn khuôn mặt tươi cười của bố mình và nhận cái ôm của bố, nhưng trên mặt anh lại không hề vui mừng. Eun-gyeon đến bàn học và suy nghĩ về những lời nói của bố mình, nhìn xung quanh dán đầy những lời động viên, tất cả đều là kỳ vọng của cha mẹ với anh. Điều đó cũng đã khiến anh biến nó thành ước mơ của mình mà kìm nén bản thân. Mọi người trong nhà không hề biết Eun-gyeon không muốn trở thành bác sĩ chút nào. Niềm yêu thích của anh là guitar. Eun-gyeon chơi guitar trên đường phố với niềm đam mê của mình cũng thu hút nhiều người qua đường dừng lại. Trong âm nhạc, Eun-gyeon cảm thấy thoải mái, ánh mắt cũng trở nên vui vẻ. Anh đã kết nối thế giới im lặng và âm thanh bằng ngôn ngữ và ngôn ngữ ký hiệu. Bây giờ anh đã tìm thấy thêm một cách nữa, đó là có thể sử dụng âm nhạc cùng với người khác truyền đạt tâm trạng của mình. Kỹ năng chơi nhạc tuyệt đỉnh của Eun-gyeon đã thu hút sự chú ý của nhóm nhạc Spin9. Các thành viên đề nghị Eun-gyeon tham gia ban nhạc với tư cách là một tay guitar. Eun-gyeon không muốn tiết lộ danh tính thực sự của mình nên đã từ chối ngay lập tức. Nhưng trước khi rời đi, đối phương vẫn đưa cho anh một chiếc đĩa và địa chỉ của ban nhạc. Eun-gyeon cất đĩa vào tủ đồ cá nhân của mình. Không gian nhỏ này chứa đầy những vật dụng liên quan đến âm nhạc. Đó là thế giới và giấc mơ của riêng anh mà người khác không thể nhìn thấy. Lần này anh muốn thử dũng cảm một lần, vì vậy liền mang theo đĩa nhạc và chạy đến chỗ ban nhạc. Nhưng trước khi gia nhập, anh đưa ra hai điều kiện. Đầu tiên, không được tháo mặt nạ khi biểu diễn. Thứ hai, gia đình và việc học phải đặt lên hàng đầu. Chẳng bao lâu ban nhạc tổ chức biểu diễn. Với sự tham gia của Eun-gyeon, các thành viên phối hợp với nhau một cách hoàn hảo. Âm nhạc cuồng nhiệt ngay lập tức thắp sáng toàn bộ hội trường. Đặc biệt là màn solo của Eun-gyeon còn làm mọi người phấn khích. Còn may mắn hơn nữa, màn trình diễn xuất sắc của Eun-gyeon đã được một công ty giải trí đánh giá cao. Họ muốn mời ban nhạc làm ban nhạc khách mời cho chuyến lưu diễn nước ngoài của nghệ sĩ. Quản lý thông báo với họ rằng tuần sau giám đốc sản xuất Ma Du sẽ đến gặp họ. Nghe những lời nói này, các thành viên ôm nhau đầy phấn khích. Họ phải biết rằng, một khi họ nhận được sự ưu ái của giám đốc Ma Du thì ban nhạc có thể phát hành album và thực hiện giấc mơ âm nhạc trong tầm tay. Để kỷ niệm ngày lịch sử này, các thành viên uống rượu để cổ vũ nhau. Nửa chừng Eun-gyeon nhận được tin nhắn từ bố. Ông nói mình bị tai nạn ô tô, cần Eun-gyeon đến đồn cảnh sát. Eun-gyeon nhanh chóng đến đồn cảnh sát để làm thông dịch viên. Rất may bố anh chỉ bị ngã xuống đường khi tránh chiếc xe gây tai nạn, không bị thương nặng. Nhưng điều làm anh ngạc nhiên là người lái xe vào nhà kho của cửa hàng bố anh là người chủ nhà mà anh đã nhiều năm không gặp, bởi vì tất cả camera xung quanh đều bị hỏng. Vì vậy tạm thời chưa thể xác định được hung thủ gây ra vụ tông xe rồi bỏ chạy. Chủ nhà liên tục nói mình là người lái xe gây ra tai nạn, nhưng bố chắc chắn rằng người lái xe không phải là bà ta. Sau khi nói chuyện với bố, Eun-gyeon báo cảnh sát bố mình tận mắt chứng kiến người lái xe là một người đàn ông, và đó là con trai của chủ nhà. Chủ nhà vì muốn bảo vệ con trai cương quyết nhận tội thay cho cậu ta. Cuối cùng vì không đủ bằng chứng, họ chỉ có thể chờ điều tra thêm trước khi giải quyết. Hóa ra sự nhẫn nhịn của ông không khiến bà chủ và con trai nhận ra lỗi lầm của mình. Bố Eun-gyeon vẫn luôn nhớ về vụ hỏa hoạn năm xưa. Ông hối hận vì đã không kiện bọn họ ngày đó. Người đốt lửa không phải là Eun-gyeon, nhưng vì không ai chịu nghe lời người khuyết tật và nghèo nên ông không thể nói. Điều đó khiến ông dằn vặt suốt bao năm qua. Lời nói của bố khiến Eun-gyeon cảm thấy có lỗi. Nếu hôm nay anh ở đây có lẽ thủ phạm thực sự có thể bị bắt. Eun-gyeon nghĩ đến anh trai và bố mình, những người suýt thiệt mạng trong vụ cháy. Lúc này anh không muốn lặp lại sai lầm tương tự. Để bảo vệ gia đình, anh quyết định từ bỏ âm nhạc. Các thành viên không hề biết anh sống trong một gia đình đặc biệt, nên khi nghe Eun-gyeon nói mình không thể tham gia ban nhạc tiếp được thì nghĩ rằng Eun-gyeon hơi nổi tiếng nên bắt đầu kiêu ngạo. Họ còn đánh anh một cách vô cớ. Eun-gyeon không còn cách nào khác ngoài việc nói ra những gì trong lòng mình. Anh gần như đã hãm hại gia đình mình một lần. Cậu đã bỏ lại anh trai không thể nghe và không thể kêu cứu ở nhà một mình. Eun-gyeon cho rằng mọi người trong nhà đã quên, nhưng anh đã sai. Vết thương đó vẫn còn hằn sâu trong lòng mỗi người. Anh phải trở lại con đường mà anh vốn thuộc về trước khi nó trở nên không thể thay đổi. Sẽ rất nguy hiểm nếu anh cứ theo đuổi ước mơ của riêng mình. Một thành viên đuổi theo Eun-gyeon ra ngoài và nói với anh, họ sẽ tiếp tục gắn bó với con đường âm nhạc, cũng nguyện ý cho Eun-gyeon một cơ hội đợi anh quay lại. Eun-gyeon trở lại phòng tự học với tâm trạng nặng nề. Không ngờ mẹ anh đang đợi anh. Nhìn vết thương trên mặt con trai, người mẹ lo lắng. Sau đó bà lấy bảng điểm của Eun-gyeon ra. Gần đây điểm số của Eun-gyeon đã sa sút rất nhiều. Mẹ thỉnh thoảng đến phòng tự học mang đồ ăn cho Eun-gyeon và bà thường không thấy anh ở đó. Mẹ muốn biết tại sao nhưng bà không bắt Eun-gyeon phải nói với mình. Bà hy vọng anh có thể chủ động nói với mình vấn đề này. Chuyện này bà quyết định giữ bí mật với chồng. Bà muốn chồng mình sống hạnh phúc và Eun-gyeon là nguồn hạnh phúc của chồng bà. Eun-gyeon không thể đưa ra câu trả lời. Ước mơ và tình yêu gia đình giống như xiềng xích siết chặt đến mức anh không thể thở được. Trong cơn tức giận, Eun-gyeon đã đạp xe đến cửa hàng bán nhạc cụ năm xưa. Ngôi nhà cũ từ lâu đã trở thành một ngôi nhà mới, nhưng anh vẫn nhớ về quá khứ với ông chủ cửa hàng. Trong lúc hoảng hốt, ông chủ lại xuất hiện trước mặt anh cùng hình ảnh lúc anh còn bé. Ngay khi Eun-gyeon đang nhớ lại quá khứ, một người phụ nữ bước ra khỏi phòng. Bà cầm một chai rượu rỗng và hỏi anh có thích con gái mình không. Eun-gyeon cho biết nơi này cách đây vài năm từng là cửa hàng bán nhạc cụ và anh rất thân với ông chủ cửa hàng. Anh không mong đợi người phụ nữ nghe thấy điều này. Thật bất ngờ khi người phụ nữ biết tên của Eun-gyeon. Trước khi chuyển đi vào năm đó, Eun-gyeon khóc trước cửa hàng nhạc cụ.
Cảnh tượng đó tình cờ được hai mẹ con nhìn thấy. Ngay sau đó người phụ nữ mời anh vào nhà và nói rằng cô ấy có thứ gì đó muốn đưa cho anh. Người phụ nữ là con gái của ông chủ cửa hàng. Cô đã sống ở nước ngoài kể từ khi cô đi học trung học. Cô trở về quê hương khi nhận được tin bố mình đi chầu Diêm Vương. Người phụ nữ bàn giao di vật bố mình để lại cho Eun Gyeon. Bên trong là một cây đàn guitar. Anh nhớ lại thời gian đẹp đẽ đó. Ông chủ đưa ra điều kiện để anh sở hữu cây đàn và anh đã hoàn thành thử thách. Đi vòng vòng suốt 6 năm cuối cùng món quà ông chủ muốn tặng cũng tìm được chủ nhân. Sau đó người phụ nữ kể cho Eun Gyeon những lời cuối cùng mà bố cô để lại. Cậu bé đó biết nói chuyện với cây đàn guitar, biết cách sử dụng cây đàn guitar của mình để gửi thông điệp tới thế giới. Ông đã nhìn thấy Eun Gyeon là một tay guitar tài ba. Eun Gyeon đã khóc không thành tiếng. Eun Gyeon từng muốn từ bỏ ước mơ giờ đây lại bị lung lay một lần nữa vì những lời nói này. Linh hồn ông chủ lại một lần nữa xuất hiện bên cạnh Eun Gyeon. Anh hỏi ông về sự vướng mắc trong lòng mình. Một cuộc đời khiến trái tim anh rung động, một cuộc đời khiến cha anh tự hào. Dù chọn bên nào đi nữa thì bên kia cũng khiến anh đau nhói. Ông chủ gợi ý rằng việc này nên được quyết định bằng cách tung đồng xu. Ông còn trách Eun Gyeon mang tiếng học nghệ thuật mà không biết ẩn dụ gì cả. Hãy coi cuộc đời anh như đồng xu và hãy thử ném nó lên mà quyết định. Nói xong ông chủ biến mất. Sau đó Eun Gyeon lại xuất hiện trong ban nhạc. Anh cầm cây đàn guitar mà ông chủ tặng tập luyện với nụ cười trên môi. Ngày hôm sau tại bàn ăn bố anh ra hiệu đã tìm thấy hộp đen của một chiếc xe gần nơi xảy ra tai nạn. Vì vậy ông muốn Eun Gyeon đi cùng mình đến gặp chủ xe để nhờ xem camera hành trình. Nhưng Eun Gyeon phải đi tập với ban nhạc nên anh chỉ đành tìm cớ để từ chối. Anh trai liền nói dối rằng Eun Gyeon phải đi cùng mình để gặp huấn luyện viên về chuyện đổi chỗ tập. Eun Gyeon nhận ra anh trai anh có thể đã biết hết mọi chuyện nên ra hỏi anh mình. Anh trai liền lấy ra một đoạn video ban nhạc biểu diễn. Anh nhận ra ngay người đeo mặt nạ chính là em trai mình. Eun Gyeon mời anh trai đưa bạn gái đến buổi biểu diễn, nhưng anh trai lại nói rằng mình không đến, vì có đến anh cũng sẽ không thể nghe thấy nhạc của em trai. Trước buổi trình diễn ca sĩ chính đột nhiên bị cảm lạnh. Eun Gyeon chạy đi mua thuốc vô tình bị chủ nhà nhìn thấy. Chủ nhà bí mật theo dõi anh và nhìn thấy cảnh thành viên ban nhạc uống thuốc. Bà lầm tưởng Eun Gyeon đang chơi với bạn bè xấu. Đúng lúc này bà nhận được cuộc gọi từ đồn cảnh sát. Cảnh sát cho biết đã tìm thấy bằng chứng về thủ phạm. Sau đó bà đến đồn cảnh sát. Họ cho bà xem một đoạn video xác nhận con trai bà là thủ phạm. Chủ nhà tức giận nói với bố của Eun Gyeon. Ông nghĩ con trai của ông thật sự tốt đẹp nhưng ông không biết rằng con trai của mình uống rượu và hút thuốc. Người coi thường ông nhất trên đời này chính là con trai ông. Bố Eun Gyeon không hiểu bà chủ nhà nói gì liền vội vã lái xe rời đi. Mặt khác trước buổi biểu diễn chính thức giọng hát của ca sĩ chính vẫn chưa hồi phục. Để không ảnh hưởng đến hiệu quả tổng thể ban nhạc đã yêu cầu Eun Gyeon làm ca sĩ chính. Eun Gyeon cảm thấy bất an vô cùng. Lần đầu tiên anh tháo mặt nạ và hát bằng cả trái tim mình. Lúc này trên khán đài không chỉ có giám đốc Ma Du nổi tiếng, bố anh dù không nghe thấy gì cũng vội chạy vào nhìn con trai say đắm trên sân khấu. Thế giới của ông hoàn toàn sụp đổ. Sau buổi hòa nhạc Eun Gyeon biết mình đã làm bố thất vọng, nhưng anh vẫn lấy hết can đảm để nói ra suy nghĩ của mình. Anh thích âm nhạc, thích ca hát, thích đứng trên sân khấu. Bố nghĩ là do anh phải chịu áp lực học tập quá lớn nên mới tìm niềm vui nhất thời. Sau khi lạc lối anh sẽ quay lại con đường đúng đắn. Nhưng lần này Eun Gyeon không nghe theo lời bố. Con người thật của anh không phải là điều mà bố mẹ thích. Nhưng thật đáng tiếc đây mới là Eun Gyeon thật sự. Eun Gyeon gạt tay khi bố muốn đưa anh rời đi. Anh không muốn bị dùng làm công cụ để bố mình khoe khoang nữa. Anh cũng không phải thông dịch viên hay chuông báo cháy. Anh thậm chí còn không muốn trở thành thiên thần mà bố thường hay nghĩ. Nghe vậy bố vô cùng tức giận. Con trai ông chưa bao giờ tự nói với ông những suy nghĩ thực sự của bản thân. Eun Gyeon cũng tức giận không kém. Anh không biết phải giải thích với bố mình như thế nào vì ông không thể nghe thấy. Eun Gyeon cầm chiếc túi và rời khỏi sân khấu. Nhớ lại việc bố đã bảo vệ mình từ khi còn nhỏ đến lớn, anh nhận ra lời nói của mình có phần hơi quá đáng. Bởi vì quá ân hận, Eun Gyeon quyết định đập vỡ cây đàn. Thế nhưng hành động này đã khiến cuộc đời anh thay đổi. Sau khi bước vào một cửa hàng bán nhạc cụ kỳ lạ, Eun Gyeon quay về năm 1995. Bước chân ra khỏi cửa hàng có một cậu bé bước tới chỗ Eun Gyeon. Anh nhìn bảng tên trên ngực đối phương có viết chữ Ji-chan. Eun Gyeon bị sốc khi phát hiện cậu bé trước mặt là bố mình khi còn trẻ. Ông không chỉ biết nói, thậm chí còn đặc biệt mời Eun Gyeon tham gia ban nhạc của ông. Bố của Eun Gyeon là Ji-chan hiện là một cậu học sinh trung học 18 tuổi ngủ ngáo. Ji-chan có một giấc mơ âm nhạc và phải lòng Se-kyung, nữ thần trường khác. Để chiếm được trái tim của nữ thần, Ji-chan mời đối phương tham dự sự kiện kỷ niệm ngày thành lập trường một cách công khai. Anh hứa rằng ban nhạc của anh sẽ dành tặng một tiết mục riêng cho cô. Se-kyung đồng ý trong sự cổ vũ của đám đông, nhưng với điều kiện nếu Ji-chan không tuân thủ thỏa thuận sau này anh không được phép xuất hiện trước mặt cô. Ji-chan đồng ý ngay lập tức. Se-kyung cầm bàn tay của Ji-chan lên nhìn, không có dấu vết của việc chơi một nhạc cụ nào cả. Hơn nữa những bài hát Se-kyung muốn nghe đều rất khó để biểu diễn. Sau đó cô rời đi không muốn anh xuất hiện trước mặt mình trong khoảng thời gian này. Nhưng cô đã đánh giá thấp Ji-chan. Để có cơ hội trở thành bạn trai của Se-kyung, Ji-chan lần đầu tiên bổ nhiệm bản thân mình làm quản lý và nhanh chóng tuyển dụng thành viên để thành lập ban nhạc. Thật đáng tiếc là Ji-chan hoàn toàn không biết chơi một loại nhạc cụ nào. Các thành viên ngay lập tức nản lòng muốn rời nhóm. Ji-chan hứa rằng anh sẽ tìm một bậc thầy guitar giỏi về đội. Các thành viên trong nhóm đã đề cập đến Dongjin, một tay guitar thiên tài. Để tìm Dongjin, Ji-chan đăng tin trên internet và hứa rằng
Miễn là Jong Jin sẵn sàng tham gia ban nhạc sẽ cung cấp cho anh ta 3 bữa ăn một ngày và chỗ ở miễn phí. Ji Chan tưởng mình đang mò kim đáy bể nên chẳng có mấy hy vọng, không ngờ anh lại nhận được thư trả lời từ Jong Jin. Bên kia lo lắng không có nơi nào ổn định, cuộc sống ở Seoul để phát triển. Thế là anh ta đồng ý ngay lập tức lời mời gia nhập ban nhạc. Ngày bọn họ gặp nhau, Ji Chan mặc đồng phục học sinh và đến địa điểm đã thỏa thuận theo yêu cầu của Jong Jin. Jong Jin cầm tờ báo của trường trên tay để Ji Chan có thể nhận ra anh. Trong khi chờ đợi, Jong Jin đột nhiên cảm thấy đau bụng. Anh vội đi vệ sinh vô tình va phải Eun Gyeon, người đã du hành xuyên thời gian. Anh choáng váng khi thấy mình lạc vào năm 1995. Eun Gyeon cảm thấy bối rối vẫn chưa thể tỉnh táo lại thì Ji Chan xuất hiện trước mặt. Ji Chan nhầm Eun Gyeon với Jong Jin. Nhìn bảng tên trên ngực Ji Chan, Eun Gyeon không thể tin rằng bố mình có thể nói được khi ông còn trẻ. Không tự chủ được, anh lao tới ôm mặt bố. Sau đó tiếp tục xác nhận ngày sinh và thông tin gia đình của anh ấy. Tất cả các thông tin đều phù hợp. Eun Gyeon chắc chắn rằng người trước mặt chính là bố mình. Ji Chan đã sợ hãi trước hàng loạt hành động của Eun Gyeon nên vội vàng chuyển hướng sự chú ý của Eun Gyeon và bỏ chạy. Eun Gyeon giận dữ đuổi theo Ji Chan. Để tiếp cận thành công, Ji Chan Eun Gyeon nói dối rằng mình chính là Jong Jin mà họ đang tìm kiếm. Anh còn nói chính xác ngày sinh của Jong Jin cũng như ngôi trường anh ta đã theo học và mọi thứ liên quan đến âm nhạc. Những câu trả lời lưu loát của Eun Gyeon khiến Ji Chan xua tan nghi ngờ và chào mừng Eun Gyeon tham gia ban nhạc. Để thân mật với nhau hơn, Ji Chan đề nghị hai người nên coi nhau như anh em và yêu cầu Eun Gyeon gọi mình là em. Eun Gyeon biết Ji Chan là bố của mình nên miễn cưỡng gọi Ji Chan là em. Còn Ji Chan đương nhiên gọi anh là tiền bối Jong Jin. Trở lại ban nhạc, Ji Chan chính thức giới thiệu thành viên mới Jong Jin. Nhưng các thành viên đã từng xem màn trình diễn của Jong Jin trước đó nên nhìn thoáng qua họ có thể biết đó là hàng giả. Họ cho rằng Ji Chan cố tình tìm đồ giả nên tẩn cho hai người một trận rồi bỏ đi. Ji Chan nắm lấy cổ áo của Eun Gyeon và hỏi anh tại sao lại nói dối mình. Còn Eun Gyeon từ cuộc nói chuyện vừa rồi đã phát hiện bố mình muốn thành lập ban nhạc để theo đuổi Sekyung. Eun Gyeon trách bố mình mới 18 tuổi đã ngoại tình và nói tên của mẹ mình là Trong À. Mà lúc này Trong À đang lặng lẽ lắng nghe âm nhạc. Nhìn vào album ảnh, dòng suy nghĩ của cô bị gián đoạn, cho đến khi Sekyung đến trả quần áo cho cô. Trong À vô tình giúp đỡ Sekyung khi cô bị ướt đồ. Cô đã cho cô ấy mượn quần áo mới mua. Sekyung tò mò không hiểu tại sao lúc nào Trong À cũng đeo tai nghe. Trong À tháo tai nghe ra và đeo vào tai Sekyung rồi gõ lên bàn vài lần. Lúc đó Sekyung mới hiểu Trong À đang nghe nhịp điệu. Sekyung nói chuyện với Trong À bằng cách viết thư hỏi cô ấy xem cô ấy có thích ban nhạc không. Trong À đã trả lời rất thích. Trong À lại hỏi Sekyung có thích Ji Chan không, bởi vì lúc sáng cô đã nhìn thấy cảnh Ji Chan tỏ tình với Sekyung. Sekyung trả lời dứt khoát cô không hề thích Ji Chan. Lúc này có một bạn cùng lớp đi tới gọi Trong À đến văn phòng giáo viên. Có một bạn nữ trong lớp đã chép lại bức tranh của Trong À. Thầy giáo gọi hai người lại và muốn người bạn kia thừa nhận thẳng thắn rằng mình là kẻ chép tranh. Nhưng người bạn có vẻ khó chịu và bày tỏ rằng mình đã bị đối xử sai trái. Vì cô gái không chịu thừa nhận điều đó nên thầy giáo trả lại tranh của hai người. Trở lại lớp học, cô gái phàn nàn rằng vì Trong À mà cô không thể tham gia cuộc thi, và cũng nói Trong À đã cản trở tương lai của người khác. Còn cho rằng Trong À đã sử dụng những mối quan hệ đặc biệt để vào trường. Dù sao mẹ kế của Trong À cũng là hiệu trưởng trường. Trong À nghe xong tức giận đứng dậy dùng dao tự làm xước bức tranh của mình. Sau đó cô phá hủy bức tranh của cô gái. Đối phương kéo tóc cô. Lúc này Eun Gyeon vẫn còn buồn vì chuyện bố mình muốn thành lập ban nhạc vì theo đuổi người phụ nữ khác. Theo anh đây là sự phản bội đối với mẹ. Để trở về thế giới thực, anh tìm kiếm khắp nơi cửa hàng nhạc cụ đã đưa anh quay ngược thời gian. Nhưng anh đã hỏi tất cả những người dân gần đó, chưa có ai nghe nói về cửa hàng nhạc đó. Eun Gyeon chợt nhớ lại lúc anh đang bán đàn guitar, ông chủ đã đưa cho anh tờ hóa đơn và dặn anh không được làm mất nó. Eun Gyeon lập tức lôi hóa đơn trong túi ra và gọi theo số điện thoại ở trên tờ hóa đơn. Thật không may số điện thoại đó không có thực. Điều này khiến Eun Gyeon tức tối mà hét lên. Cả ngày chưa ăn gì, Eun Gyeon đã đói cồn cào. Anh muốn dùng tiền bán đàn guitar để mua bánh gạo, nhưng tiền giấy trong xã hội hiện đại không thể sử dụng được vào năm 1995. Hiện thực tàn khốc đã đánh bại Eun Gyeon. Để lấp đầy dạ dày, anh đã lục tất cả số tiền xu mình có và phân loại những đồng xu có thể sử dụng được. Cuối cùng anh cũng có thể mua được một hộp mì tôm để lấp đầy bụng. Vào ban đêm, Eun Gyeon đến một gầm cầu để nghỉ qua đêm. Thực tế lạnh lẽo đã khiến cậu nhớ những ngày tháng bên bố mẹ biết bao. Mãi đến lúc này anh mới phát hiện mình biết rất ít về bố mẹ mình. Nguyên nhân vì sao bố bị khiếm thính và vì sao mẹ trở thành cô nhi anh đều không biết, và cũng chưa bao giờ nghĩ đến việc khám phá nó. Ngay khi Eun Gyeon đang đắm chìm trong suy nghĩ của chính mình, một tiếng chuông đã thu hút sự chú ý của anh. Anh vội chạy ra ngoài kiểm tra thì thấy âm thanh phát ra từ bốt điện thoại gần đó. Anh nhấc điện thoại lên, giọng nói của ông chủ vang lên từ phía bên kia. Eun Gyeon nóng lòng muốn hỏi đường quay trở lại nhưng ông chủ lại nói anh phải tự tìm hiểu. Sáng hôm sau, Eun Gyeon thức dậy cầm đôi giày của mình mơ màng. Lúc đó anh mới biết cuộc điện thoại tối qua chỉ là một giấc mơ. Eun Gyeon cũng nhận ra sự thật. Anh cần phải tìm ra lý do mình đến đây và cách để quay về. Lúc này Ji Chan lại biết được tin Jong Jin đã đăng bài kiện anh lừa đảo và anh ta cũng đã gia nhập vào một ban nhạc khác. Ji Chan muốn khóc nhưng không có nước mắt. Anh cam kết tìm thành viên mới trong vòng 1 tuần. Ngay khi Ji Chan đi ra ngoài thì Eun Gyeon xuất hiện chặn đường. Eun Gyeon muốn tham gia ban nhạc của Ji Chan, nhưng anh đang tức giận nên phớt lờ lời nói của Eun Gyeon. Eun Gyeon không từ bỏ, liên tục theo sau Ji Chan. Hai người chạy đến trước cửa một ngôi trường khác.
Ji Chan tình cờ gặp một người quen của mình. Để thoát khỏi Eun-gyeon, anh cởi đồng phục học sinh của người quen và đi vào trường trốn. Bởi vì Eun-gyeon không có đồng phục để vào trường nên anh chỉ có thể đợi ở cổng trường. Ji Chan bước vào khuôn viên trường gặp lại đối thủ cũ của mình từ thời trung học. Trong 36 kế chạy là thượng sách, Ji Chan nhanh chóng bật chế độ lẩn trốn của mình. Anh tìm thấy phòng kho và trốn vào trong đó nên may mắn thoát khỏi đám người kia. Khi anh quay lại và nhìn thấy Trong Ả ở trong góc thì hoảng sợ mà hét toáng lên. Về phần Eun-gyeon, anh đã đợi ở cổng trường rất lâu. Tình cờ anh nhìn thấy Se-kyung đi ra khỏi trường. Eun-gyeon nhận ra người kia là con gái của ông chủ cửa hàng nhạc cụ. Se-kyung nghe thấy Eun-gyeon gọi mình bằng cô thì tưởng anh cũng giống Ji Chan, dùng những lý do thô tục để bắt chuyện. Lúc này Ji Chan đang trốn trong phòng chứa đồ. Cuối cùng anh đã thoát khỏi sự truy đuổi của kẻ thù truyền kiếp. Để cảm ơn Trong Ả, anh tự giới thiệu mình một cách ngu ngốc. Điều đáng ngạc nhiên là bất kể anh nói gì thì Trong Ả luôn giữ im lặng. Lý do Trong Ả xuất hiện ở đây là vì cô bị cô bạn sao chép bức tranh nhốt ở đây. Ji Chan nhìn thấy trán Trong Ả chảy máu liền cởi cà vạt và băng bó cho cô. Trong Ả nhìn chiếc cà vạt ngày càng gần mình thì một ký ức khủng khiếp chợt lóe lên trong đầu khiến cô bối rối mà cắn tay Ji Chan. Tiếng hét của Ji Chan thu hút sự chú ý của giáo viên thể dục. Giáo viên cử người đi lấy chìa khóa, còn thầy đập cửa điên cuồng để xem chuyện gì đang xảy ra bên trong. Nhưng khi thầy thể dục mở cửa vào thì hai người đã chui qua cánh cửa khác ra ngoài. Không may Ji Chan để quên áo khoác đồng phục học sinh của người quen trong phòng chứa đồ. Hai người nắm tay nhau chạy điên cuồng trong khuôn viên trường. Nụ cười rạng rỡ và bàn tay ấm áp của Ji Chan đã khiến Trong Ả, người luôn sống trong thế giới im lặng, cảm giác được sự tự do và hứng khởi lần đầu tiên. Cả hai càng chạy càng xa. Sau khi an toàn, Ji Chan hỏi tên Trong Ả nhưng Trong Ả vẫn không nói. Anh đưa tay muốn lật bảng tên trên ngực Trong Ả để nhìn rõ tên cô. Trong Ả vô thức vặn cánh tay của anh. Cô không muốn ai đến gần mình. Ji Chan không bối rối. Trước khi rời đi liền để lại một tờ giấy cho Trong Ả. Anh viết số điện thoại của mình lên đó và nói cô hãy gửi tín hiệu đau khổ cho anh nếu cần thiết. Eun-gyeon, người đang đợi bên ngoài, lại bắt chuyện với Se-kyung. Lần này anh hỏi tin tức về ông chủ. Đó là bố của Se-kyung. Anh thú nhận rằng ông ấy là người thầy đã dạy anh học guitar. Ông ấy cũng là tay guitar giỏi nhất mà anh biết. Không ngờ khi nghe được lời này, sắc mặt Se-kyung thay đổi hẳn. Cô hỏi anh là ai. Eun-gyeon giải thích ông chủ từng điều hành một cửa hàng nhạc cụ. Đó là thời điểm anh tự học chơi guitar. Se-kyung cố hết sức để nhận ra anh và khăng khăng rằng bố là giáo sư vật lý chứ chưa từng kinh doanh gì. Hóa ra người bố mà cô nhắc đến chính là cha nuôi của mình. Còn ông chủ cửa hàng nhạc cụ mà Eun-gyeon nhắc đến chính là cha ruột của cô. Cô nghi ngờ rằng Eun-gyeon được cha ruột cử đến để theo dõi cô. Hóa ra Se-kyung, người được mọi người ghen tị, lại có một cuộc sống không tốt lắm. Khi cô còn nhỏ, cô thích hát và nhảy. Se-kyung thích tỏa sáng trên sân khấu. Cô đã nghĩ cuộc sống của mình sẽ theo đuổi những giấc mơ. Nhưng một ngày cô vô tình mở ra một căn phòng chứa đầy bí mật. Cô nhìn thấy một bức ảnh của gia đình 3 người bên trong và chiếc cello mà cô đang dùng. Sau đó cô mới biết rằng con gái của cha mẹ nuôi mình đã ngỏm củ tỏi và Se-kyung đến chỉ để xoa dịu nỗi đau của cha mẹ nuôi. Để ở được trong ngôi nhà này, cô muốn thay thế con gái ruột của họ. Cô từ bỏ ước mơ tỏa sáng trên sân khấu và học cello, một nhạc cụ mà con gái cha mẹ nuôi chơi rất giỏi. Tại thời điểm này, Ji Chan chạy tới. Se-kyung hỏi hai người có biết nhau không. Eun-gyeon và Ji Chan trả lời không thống nhất với nhau. Người biết người không biết. Se-kyung tưởng hai người chơi chung với nhau nên cảnh báo họ không được xuất hiện trước mặt cô. Ji Chan không bỏ cuộc mà vội vàng đuổi theo cô đến tận cửa nhà. Ji Chan nói với Se-kyung một cách trang trọng, anh chắc chắn sẽ thành lập một ban nhạc như đã thỏa thuận để biểu diễn tiết mục riêng cho cô. Eun-gyeon ở xa đã theo dõi mọi hành động của họ. Khi Ji Chan phát hiện Eun-gyeon thuyết phục Ji Chan từ bỏ Se-kyung. Dù sao thì Se-kyung cuối cùng cũng sẽ cưới người khác và sinh được một cô con gái xinh đẹp. Cô cũng sẽ có một cuộc sống tốt hơn. Ji Chan tưởng Eun-gyeon đang tranh giành với mình liền hỏi anh là ai. Tại sao Eun-gyeon luôn cản đường mình kể từ khi họ gặp nhau. Eun-gyeon nhìn kỹ người bố trẻ của mình. Anh chỉ có thể nói trong lòng rằng mình là con trai của Ji Chan. Ji Chan không thể chịu nổi ánh mắt trìu mến của Eun-gyeon. Để thoát khỏi Eun-gyeon, anh ngay lập tức bắt đầu chạy điên cuồng. Hai người lại một lần nữa chơi trò đuổi bắt. Ji Chan vội vàng chạy về nhà. Eun-gyeon đuổi theo anh suốt chặng đường. Eun-gyeon thấy bà của Ji Chan tức giận vì điểm số của cháu mình. Eun-gyeon tình cờ nhặt tờ giấy trên mặt đất lên. Sau đó anh mới nhận ra rằng điểm của bố tồi tệ đến mức anh thậm chí không thể tưởng tượng nổi. Để xoa dịu cơn giận của bà nội, Ji Chan yêu cầu Eun-gyeon đóng giả làm gia sư của mình. Eun-gyeon ngay lập tức hợp tác và diễn trước mặt bà. Bà nội tuy già nhưng vẫn rất minh mẫn. Để xác minh danh tính gia sư của Eun-gyeon, bà liền giao để cho Eun-gyeon để kiểm tra anh. May mắn thay, Eun-gyeon cũng là học sinh đứng đầu. Anh không những hoàn thành bài kiểm tra trước thời hạn mà trả lời đúng tất cả các câu hỏi. Ngay sau đó mọi sự nghi ngờ đã tan biến. Bà yêu cầu Eun-gyeon giúp đỡ Ji Chan được điểm tốt. Bà cũng chu đáo chuẩn bị một bữa tiệc thịnh soạn cho mọi người quây quần bên nhau. Eun-gyeon tràn ngập hạnh phúc. Anh chưa bao giờ nghĩ rằng trong cuộc đời người bố khiếm thính của mình lại có một khoảng thời gian vui đùa một cách sôi nổi như vậy. Anh rất tò mò tại sao bố mình lại bị câm điếc. Đêm đến, Eun-gyeon nhớ lại tuổi thơ của mình trong tiếng ngáy của Ji Chan. Lúc đó bố anh cùng anh và anh trai đi tắm cùng nhau. Nhìn thấy vết sẹo trên lưng bố, anh liền hỏi nó đến từ đâu. Bố Eun-gyeon thản nhiên trả lời là ông vô tình bị thương. Ngày tiếp theo, sau khi Eun-gyeon tỉnh dậy, anh nhận được cuộc gọi từ Ji Chan ra lệnh cho mình đưa đồng phục học sinh đến trường cho anh. Eun-gyeon bước vào trường.
Anh nhanh chóng nhìn thấy biển chỉ dẫn đến phòng tập của nhóm nhạc của bố. Eun-gyeon liền đi theo hướng dẫn đến phòng tập. Nhìn cây đàn quen thuộc dưới đất, anh nhặt guitar lên và bắt đầu chơi một cách điêu luyện. Ji-chan vừa nghe thấy tiếng đàn liền chạy tới nhưng Eun-gyeon đã rời đi. Người bạn cùng lớp vừa chứng kiến Eun-gyeon chơi đàn đã nói với họ rằng người đó không phải là học sinh của trường này, nhưng có một đặc điểm rất đáng chú ý, đó chính là đẹp trai. Ji-chan và anh em của mình chia thành hai nhóm để tìm kiếm. Anh thề sẽ tìm được chàng trai đẹp trai và không học cùng trường với họ. Ji-chan chạy được vài bước thì đụng phải Eun-gyeon. Anh trực tiếp kéo Ji-chan vào lớp học và đứng ở cửa canh chừng Ji-chan học tập nghiêm túc. Kết thúc giờ học trong ngày, Ji-chan làm việc bán thời gian tại cửa hàng tiện lợi và bất ngờ nhận được vé biểu diễn. Tờ giấy bên trong nói hẹn anh đi xem ban nhạc biểu diễn lúc 8 giờ tối nay. Người gửi tấm vé là Se-kyung. Ji-chan nhất thời vui sướng. Anh đẩy Eun-gyeon ra và lao ra ngoài. Trong lớp học vẽ trong đang vẽ dưa hấu. Điều này lại làm cô nhớ đến lần gặp đầu tiên với Ji-chan. Cậu ấy đã cố gắng hết sức để chặn cuốn sách rơi xuống người cô. Phút ngẫu nhiên gặp gỡ, một cơn giông bão nổi lên trong lòng trong Cô không muốn mình cản trở tình cảm của Ji-chan nên đã đưa tấm vé cho Ji-chan. Nhưng khi Ji-chan thở hổn hển chạy đến thì buổi biểu diễn đã kết thúc. Anh hét to tên Se-kyung cảm ơn cô ấy vì lời mời. Se-kyung cảm thấy bất ngờ, sau đó khẳng định với Ji-chan lại lần nữa rằng cô không gửi vé cho anh. Không muốn Ji-chan làm phiền, Se-kyung liền chỉ trích anh không thực sự thích âm nhạc mà chỉ vì muốn làm hài lòng cô. Eun-gyeon ở bên nghe những điều này liền muốn giữ thể diện cho Ji-chan nên giới thiệu mình là tay guitar của ban nhạc do Ji-chan sáng lập. Dưới cái nhìn của mọi người, anh kéo Ji-chan đứng lên sân khấu, bật đèn lên. Tiếng đàn guitar của Eun-gyeon khiến mọi người sửng sốt. Ngay tiếp theo sau đó Ji-chan từ từ bắt nhịp và hát theo. Hai người họ đã phối hợp với nhau một cách hoàn hảo và nhận được sự cổ vũ nhiệt tình của khán giả. Kết thúc buổi biểu diễn, Ji-chan long trọng mời Eun-gyeon tham gia ban nhạc. Eun-gyeon không hiểu được sự kiên trì của Ji-chan trong việc thành lập ban nhạc. Ji-chan nói rằng đó là thanh xuân cuối cùng của mình. Sau khi tốt nghiệp anh sẽ không học đại học mà đi làm kiếm tiền. Vì vậy anh muốn sống một cuộc sống tươi sáng. Khi nghĩ về việc phải thay đổi số phận của bố mình, Eun-gyeon không còn lựa chọn nào khác ngoài việc theo sát bố để điều tra. Eun-gyeon nói với Ji-chan anh sẽ giúp Ji-chan thành lập một ban nhạc tuyệt vời, nhưng điều kiện là Ji-chan không được rời tầm mắt của Eun-gyeon trong vòng 1 năm. Để làm cho Ji-chan đồng ý với điều kiện của mình, Eun-gyeon và tay guitar nổi tiếng đã rời khỏi ban nhạc. Trước đó có một cuộc thi tài năng, quy luật cạnh tranh là đánh ngẫu hứng. Nếu người nào thắng thì người còn lại sẽ mang theo 2 đồng đội còn lại gia nhập ban nhạc của Ji-chan. Cả hai ngang tài ngang sức ở hiệp đầu tiên. Tay guitar liền thể hiện kỹ năng ở vòng 2. Hắn tưởng mình sẽ thắng cuộc, không ngờ tài năng của Eun-gyeon được bộc lộ. Toàn bộ mọi kỹ thuật được thực hiện chỉ trong một lần. Tiếng vỗ tay vang dội khiến tay guitar kia đầu hàng và tuân thủ thỏa thuận đồng ý tham gia ban nhạc. Với sự bổ sung của 3 người mới, ban nhạc thêu dệt ký ức về mối tình đầu được thành lập. Nhưng những vấn đề mới nảy sinh. 3 người mới không nhận ra khả năng thanh nhạc của Ji-chan. Họ yêu cầu ca sĩ chính phải biết chơi nhạc cụ. Ji-chan cũng cần phải vượt qua bài kiểm tra 3 nốt cao. Ji-chan vì muốn thuyết phục họ đã đến quán karaoke để thể hiện giọng hát của mình. Trong lúc hát, tiếng hét tăng tông liên tục được đưa ra. Ji-chan hét muốn vỡ phổi. Anh không thể thở được và ngã xuống bàn. Điều tất nhiên là Ji-chan không thể đáp ứng được yêu cầu của 3 người mới kia. Anh cảm thấy chán nản, thậm chí còn có ý tưởng về sự tái sinh. Vì vậy Ji-chan chạy nhanh về phía cửa sổ. Eun-gyeon sợ hãi lập tức lao tới và ngăn cản Ji-chan. Để giúp ông bố trẻ lấy lại sự tự tin, Eun-gyeon quyết định dạy Ji-chan từng bước. Cho dù đó là guitar hay thành lập ban nhạc, nhưng điều kiện là Ji-chan phải vào đại học. Bà của Ji-chan từng bí mật đến gặp Eun-gyeon và đưa một phong bì màu đỏ để cảm ơn Eun-gyeon đã dạy thêm cho Ji-chan. Bà cũng nói với anh bà đã đặt niềm tin vào Ji-chan. Ban đầu kết quả học tập của Ji-chan rất tốt, nhưng anh không muốn bản thân bà làm việc quá sức nên anh mới trở thành người như hôm nay. Anh nói dối về việc không hứng thú học tập, chỉ muốn kiếm tiền. Mong ước duy nhất của bà trong suốt cuộc đời của mình đó là bà sẽ được nhìn thấy Ji-chan đội chiếc mũ cử nhân. Nghe vậy mắt Eun-gyeon đỏ hoe. Anh nói với Ji-chan về mong muốn của bà mình và hứa sẽ giúp đỡ Ji-chan trong việc học cho đến khi anh được nhận vào đại học. Ji-chan không hiểu tại sao Eun-gyeon lại tốt với mình đến vậy, còn giúp mình lấy lại thể diện. Trước mặt Se-kyung thành lập một ban nhạc, dạy anh chơi guitar và dạy kèm cho anh. Nghĩ tới những việc Eun-gyeon đã làm cho mình trong không khỏi tò mò. Rõ ràng là anh và Eun-gyeon không có quan hệ họ hàng với nhau. Eun-gyeon trả lời rằng kiếp trước Ji-chan đã cứu anh nhiều lần. Trong tâm trí Eun-gyeon nhớ lại cảnh cha đã lao vào lửa để cứu anh. Ông cũng đã cứu anh từ dưới nước lên. Eun-gyeon không thể nói tất cả những điều này cho Ji-chan. Điều duy nhất anh có thể làm là giám sát việc học của Ji-chan. Thay đổi số phận của Ji-chan là điều quan trọng nhất. Ji-chan cố gắng trốn thoát nhưng cuối cùng anh cũng không thể thoát khỏi Eun-gyeon. Ngay sau đó giọng giảng bài vang lên từ trong phòng. Bà nội đã bật khóc khi nhìn thấy cảnh tượng này ngoài cửa. Ngày tiếp theo Eun-gyeon đến hiệu sách, vô tình đi ngang qua Trong thường xuyên đến cửa hàng này. Cho dù cô nghĩ đi nghĩ lại bao nhiêu lần đi chăng nữa, cảnh Ji-chan anh dũng cứu mỹ nhân luôn khiến cô đỏ mặt, tim đập thình thịch. Cô quay lại tình cờ nhìn thấy Eun-gyeon bước vào. Điều kỳ lạ là lúc này hình dáng của Eun-gyeon lại khiến trong nhìn ra là Ji-chan. Rời khỏi hiệu sách, Eun-gyeon nhận được tin vui ban nhạc giành được màn biểu diễn cuối cùng của lễ kỷ niệm trường. Đồng thời anh cũng được biết Se-kyung sẽ đi du học. Eun-gyeon sợ Ji-chan sẽ buồn, quyết định giữ bí mật trong thời gian này với Ji-chan. Nhưng trong bữa ăn có người đã chủ động nhắc đến Se-kyung.
Ji Chan thề Se Kyung chắc chắn sẽ đi xem buổi biểu diễn của mình. Eun Gyeon và người bạn của Ji Chan đã tìm ra nhiều lý do khác nhau. Họ muốn để Ji Chan tập trung vào buổi tập luyện của ban nhạc trước. Ji Chan đã bị thuyết phục. Anh kìm nén ý nghĩ được gặp Se Kyung lại và bắt đầu dành thời gian để tập chơi guitar. Ji Chan tập luyện chăm chỉ nhưng vẫn chưa thể khá hơn được. Eun Gyeon dạy anh hãy cảm nhận nó bằng trái tim của mình. Có tâm trạng chân thành, cái đàn sẽ trả lại cảm giác tương tự. Chỉ cần có thể lay động được khán giả thì đó là âm nhạc hay nhất. Ji Chan dần dần phát huy cố gắng, nhưng điều gì phải đến sẽ luôn đến. Lúc đến trường, Ji Chan vô tình biết được bí mật từ các bạn cùng lớp về việc Se Kyung sắp phải đi du học. Anh không thể chấp nhận sự thật phũ phàng, nhưng mọi chuyện bỗng chốc xoay chuyển. Se Kyung, người mới ra nước ngoài được vài ngày, đã trở lại. Thời gian này cô ấy đã cất chiếc cúp và cắt mái tóc dài. Cô quyết buông bỏ hoàn toàn sự kỳ vọng của mẹ và sống thật với chính mình. Se Kyung dựng sạp bán hàng trên phố. Cô bán những bộ quần áo mà cô không mặc tới. Eun Gyeon bước tới và hỏi tại sao cô ấy lại quay lại. Se Kyung nhìn thấy một nhân viên quản lý đô thị đang tới. Cô ấy đưa ra một điều kiện. Nếu Eun Gyeon giúp cô thu dọn đống hàng này đi, cô sẽ nói cho anh nghe. Eun Gyeon liền vội vàng giúp Se Kyung dọn đồ. Sau khi đến nơi an toàn, Eun Gyeon đổ lỗi cho Se Kyung. Đáng lẽ cô không nên cho Ji Chan hy vọng rồi lại làm anh ấy thất vọng lần nữa. Se Kyung cũng cho biết lý do mình quay lại. Cô phát hiện sau khi sang Mỹ, bố cô đã ngoại tình. Mẹ cô suốt ngày uống rượu vì chuyện này. Để thoát khỏi sự ràng buộc, cô đã trốn thoát trở lại Hàn Quốc. Nhưng cô hy vọng rằng Eun Gyeon sẽ giữ bí mật chuyện anh đã nhìn thấy cô. Trong tình trạng hiện tại, Se Kyung thậm chí không có can đảm để sống. Cô không muốn dính líu đến bất cứ ai. Ji Chan buồn bã không hề biết rằng nữ thần của mình lại ở gần đến vậy. Bởi vì cảm thấy cô đơn nên Ji Chan vừa đàn vừa hát một mình trong phòng tập. Những cảnh tượng lúc anh và Se Kyung gặp nhau hiện lên trong tâm trí. Giọng hát của Ji Chan đầy cảm xúc. Những thành viên khác nghe xong rất cảm động. Họ đã nhận ra tài năng tiềm ẩn của Ji Chan. Nhưng Se Kyung đã đi rồi nên Ji Chan không có hứng thú với ban nhạc. Khi anh đi làm thêm ở cửa hàng đồ uống, Ji Chan và Trong đi ngang qua nhau. Anh chán nản và không muốn nói chuyện với ai, cho đến khi ông chủ nói với anh người để lại thiệp mời lần trước là Trong Lúc đó Ji Chan mới hiểu hóa ra trước mặt Se Kyung anh hoàn toàn là một tên hề. Ji Chan lấy thư mời và giấy nhắn ra hỏi Trong tại sao cô lại làm điều này. Trong không có lời giải thích. Tất cả những gì cô có thể làm là chạy trốn, nhưng cô không thể nghe thấy tiếng kèn vang lên từ phía sau. Ji Chan nhanh chóng kéo cô sang một bên bằng sự nhanh nhẹn của mình. Thoát khỏi nguy hiểm, Ji Chan càng ngày càng tức giận hỏi Trong chán sống tai của cô có phải là vật trang trí không? Tai cô có bị điếc không? Trong nhận ra những câu hỏi của Ji Chan thông qua khẩu hình miệng liền rời đi trong im lặng. Ji Chan không khỏi phàn nàn với ông chủ khi quay lại cửa hàng. Sau đó anh mới biết được từ ông chủ rằng Trong là một người câm điếc. Trong buồn bã dựa vào bốt điện thoại và khóc. Hình như ông trời đang thương hại cô ấy. Đột nhiên trời bắt đầu mưa to. Ji Chan nhớ lại những lời nói tổn thương của mình. Anh cảm thấy có lỗi liền đi tìm Trong Một chiếc ô xuất hiện trước mặt anh. Người cầm ô hóa ra là Se Kyung mà anh hằng mong nhớ. Đồng thời Eun Gyeon vẫn đang nghĩ về Se Kyung ở thế giới thực. Rõ ràng là cô ấy đã trở về nhà sau khi nhận được tin ba cô qua đời. Tại sao giờ đây cô đã trở lại chỉ sau vài ngày ở nước ngoài? Anh tự hỏi điều gì đã xảy ra. Để ngăn Se Kyung trở thành vật cản cho tình yêu của bố mẹ, Eun Gyeon cần tìm mẹ càng sớm càng tốt. Anh nhớ rằng bố anh từng nói đó là tình yêu sét đánh với mẹ trong lớp học ngôn ngữ ký hiệu. Nếu bố có thể tránh được tai nạn, ông sẽ không bị mất thính giác. Nhưng nếu làm vậy, ông cũng sẽ không đến lớp học ngôn ngữ ký hiệu để gặp mẹ. Vậy thì Eun Gyeon và anh trai cũng sẽ không được sinh ra. Ngay khi Eun Gyeon gặp rắc rối vì tình huống phức tạp, anh vô tình nhìn thấy Trong ướt đẫm mưa. Anh thậm chí còn không biết cô gái trước mặt là mẹ mình. Vì lòng tốt, anh đã đưa chiếc ô cho Trong và chạy dưới mưa tìm Ji Chan. Trong không muốn ngồi chờ đợi nữa. Cô muốn giải thích rõ ràng với Ji Chan. Cô muốn kể cho Ji Chan tất cả những trải nghiệm của cô từ thời thơ ấu đến khi trưởng thành. Trước đó Trong không lạnh lùng như bây giờ. Khi còn nhỏ, cô có một người mẹ yêu thương và bảo vệ cô. Mẹ nhẹ nhàng dạy cô ngôn ngữ ký hiệu, dạy cô ấy cách thể hiện tình yêu và tình cảm của mình. Nhưng thời gian tốt đẹp đã kết thúc vào mùa hè. Sau khi mẹ cô bị buộc phải rời đi và mẹ kế dọn vào ở cùng gia đình cô. Từ đó trở đi, Trong phải chịu rất nhiều tra tấn. Vô số lần bị ép vào căn phòng nhỏ tối tăm khiến cô ấy trở nên phòng thủ và xa cách. Cô chưa bao giờ làm bất cứ điều gì với bất cứ ai khác. Cho đến khi cô tình cờ ở bên cửa sổ căn phòng nhỏ tối tăm và nhìn thấy Ji Chan đã đột nhập vào bữa tiệc. Anh phá hỏng bữa tiệc làm mẹ kế tức giận. Trong thích thú trước hàng loạt hành động của Ji Chan. Đó là lần đầu tiên cô cười. Trong không bao giờ quên Ji Chan, tưởng rằng đó chỉ là cuộc gặp gỡ tình cờ giữa biển người bao la. Cho tới khi Ji Chan cứu cô ở hiệu sách, Trong đột nhiên tin rằng cuộc gặp gỡ giữa hai người là định mệnh. Cô bắt đầu bí mật quan sát cuộc sống của Ji Chan. Cô đã mua một chiếc áo phông giống hệt của Ji Chan. Tiếc là cô ấy đã cho Se Kyung mượn chiếc áo để mặc. Từ khoảnh khắc đó mọi thứ đã đi chệch hướng. Bây giờ cô muốn nói với Ji Chan cô đã yêu anh ngay từ lần đầu tiên vô tình gặp gỡ. Cô không ngờ số phận lại trêu đùa mình. Cô nhìn thấy Se Kyung đứng trước mặt Ji Chan. Trong ném chiếc ô của mình xuống đất rồi quay lại bước đi trong mưa. Để bù đắp lỗi lầm của chính mình, anh yêu cầu Se Kyung đợi mình một lát. Nói xong vội đuổi theo Trong nhưng Trong đang vô cùng buồn bã đã phớt lờ anh. Cô lên taxi và rời đi. Sau khi Trong rời đi, Ji Chan nhặt chiếc móc khóa dưa hấu mà Trong vô tình đánh rơi trên mặt đất. Se Kyung bị bỏ lại nơi phố đông người.
Eun-gyeon bước tới hỏi cô tại sao không giữ lời hứa và tránh xa Ji-chan. Không ngờ Se-kyung lại cư xử khác thường. Cô ấy bày tỏ suy nghĩ của mình. Cô không có ý trêu chọc Ji-chan mà cô muốn làm quen với anh ấy. Eun-gyeon cảm thấy Se-kyung đã trở nên khác biệt. Có vẻ như cô ấy không còn là cô gái xa cách trước đây nữa. Sau khi Ji-chan trở về, Se-kyung đã nói lên suy nghĩ của mình. Cô ấy muốn cố gắng hiểu Ji-chan. Vụ cá cược họ đã thực hiện trước đó vẫn được tính. Ji-chan không ngờ tia lửa tình yêu lại đến nhanh đến vậy. Cậu vô cùng phấn khởi mà bộc lộ sự say đắm Se-kyung. Về nhà vào ban đêm, Ji-chan kể với bạn bè về sự thay đổi của Se-kyung. Anh dần chìm đắm trong những lời chúc mừng và cổ vũ của mọi người. Eun-gyeon đã lén xem cảnh này. Hình ảnh Se-kyung ở hiện tại lại hiện về trong tâm trí anh. Se-kyung ở hiện tại và quá khứ đều khác nhau. Anh không thể suy nghĩ kỹ về lý do khiến Se-kyung thay đổi. Chợt nhớ tới cô từng nói rằng cô quay lại vì đã chán sống. Eun-gyeon lo rằng Se-kyung sẽ làm điều gì đó dại dột, ngay lập tức chạy đến nhà Se-kyung. Eun-gyeon nhìn quanh cửa, không ngờ Se-kyung ra ngoài vừa lúc trở về. Nhìn thấy Se-kyung bình an vô sự, Eun-gyeon mới cảm thấy nhẹ nhõm, quay lại và rời đi. Se-kyung mở cửa có một sợi dây treo ở giữa phòng. Tâm trạng của Ji-chan khác với Se-kyung. Hơi hướng của tình yêu khiến tâm trạng Ji-chan tràn đầy gió xuân. Ban nhạc của họ cũng bắt đầu buổi diễn tập chính thức đầu tiên. Eun-gyeon nhìn Ji-chan đang hát say mê. Khuôn mặt của cha anh ở thế giới thực hiện lên trong tâm trí. Trước đó anh chưa bao giờ nghĩ đến người bố khiếm thính bị thời gian tàn phá có một tuổi trẻ tươi sáng như vậy. Buổi tập kết thúc, Se-kyung chủ động đi tìm Ji-chan. Cô mời cả nhóm đến công viên giải trí. Eun-gyeon không thể chịu đựng được việc bố mình thích người khác, vì vậy anh đã từ chối lời mời của Se-kyung. Tuy nhiên anh vừa đi được vài bước thì nghe thấy tiếng Ji-chan lên kế hoạch lội ngược trên tàu cướp biển. Để ngăn chặn Ji-chan gặp phải tai họa, Eun-gyeon lập tức quay lại và xin đi cùng. Để bảo vệ Ji-chan và bảo vệ tình yêu của bố mẹ, Eun-gyeon đi theo Ji-chan không tách rời. Se-kyung nhìn thấy thái độ thù địch của Eun-gyeon với mình liền gọi anh sang một bên và hỏi Eun-gyeon tại sao lại bảo vệ Ji-chan quá mức như vậy. Eun-gyeon nhắc nhở cô không được thích Ji-chan bởi vì bạn đời của Ji-chan là một người khác, đó chính là người trân trọng Ji-chan hơn ai hết. Nào ngờ câu nói này của Eun-gyeon lại khiến Se-kyung nghĩ rằng anh thích Ji-chan. Eun-gyeon muốn giải thích với Se-kyung nhưng Ji-chan bên cạnh lại trượt phải một miếng vỏ chuối. Eun-gyeon lo lắng Ji-chan sẽ bị thương, vội vàng chạy tới ôm Ji-chan vào lòng. Hành vi của Eun-gyeon khiến Ji-chan mất mặt trước người mình thích. Anh giận dữ hỏi Eun-gyeon động cơ của anh là gì, tại sao luôn muốn cản đường anh ấy. Eun-gyeon không thể giải thích mọi chuyện, vì vậy anh chỉ có thể đưa ra điều kiện lúc trước, đó là Eun-gyeon sẽ luôn để ý tới Ji-chan trong vòng 1 năm. Không ngờ cuộc trò chuyện giữa hai người lại bị bạn bè nghe lén được. Họ đã hiểu và tôn trọng quyết định của Eun-gyeon và Ji-chan nên giả vờ như không nhìn thấy những gì vừa xảy ra, để làm sáng tỏ sự hiểu lầm. Trước khi về nhà, Eun-gyeon giải thích cho Se-kyung anh thực sự không có tình cảm với Ji-chan. Anh cũng có một bí mật mà chưa thể nói với Se-kyung được. Không ngờ trí tưởng tượng của Se-kyung lại rộng lớn như vậy. Cô nghi ngờ người Eun-gyeon thích là mình nên cô tiến đến gần Eun-gyeon. Điều này khiến Eun-gyeon trở nên nói năng không rõ ràng. Anh khó chịu quay mặt đi. Ngày hôm sau, ban nhạc bắt đầu buổi tập. Ji-chan bất ngờ đề nghị được đổi bài hát. Anh đã tham khảo ý kiến của Se-kyung và nhận được sự đồng ý từ phía bên kia. Các thành viên ban nhạc cũng đồng ý nhưng Eun-gyeon đã giơ tay phản đối. Còn chưa đầy 1 tháng nữa là đến buổi biểu diễn trên sân khấu. Họ không thể làm gián đoạn cảm hứng của mọi người chỉ vì Se-kyung. Nhưng Ji-chan nhất quyết làm theo lời Se-kyung. Anh tin chắc rằng Se-kyung từ nước ngoài trở về là vì mình. Dù thế nào đi chăng nữa anh cũng sẽ thực hiện mọi mong muốn của cô. Eun-gyeon tức giận vì sự hoang tưởng của Ji-chan nên đã rời khỏi ban nhạc trong sự tức giận. Đêm đến, Eun-gyeon ngủ quên trước siêu thị cho đến khi ông chủ đánh thức anh dậy. Eun-gyeon đứng dậy và rời đi. Điều kỳ lạ là bóng đèn bên cạnh đột nhiên nhấp nháy. Tiếng chuông reo lên trong bốt điện thoại. Eun-gyeon nhanh chóng trả lời cuộc gọi. Người ở đầu dây là chủ cửa hàng nhạc cụ, người đã yêu cầu anh du hành xuyên thời gian. Eun-gyeon yêu cầu ông chủ nói cho anh cách quay về. Nhưng ông chủ nói với anh trong thời gian anh xuyên không về quá khứ, thế giới thực đã thay đổi đáng kể. Eun-gyeon hiểu ngay lập tức. Se-kyung bất ngờ quay lại. Những người đáng lẽ phải chia tay lại đoàn tụ. Tất cả những điều này là do anh gây ra. Eun-gyeon mong muốn sửa chữa tất cả những điều này và để mọi thứ phát triển theo đúng hướng. Ông chủ nhắc nhở anh rằng ông đã gợi ý cho anh rồi. Nói xong ông cúp máy. Eun-gyeon ngay lập tức lục túi để tìm manh mối. Anh tìm thấy một tờ rơi giới thiệu buổi thử đàn guitar và thời gian thi là ngày mai. Ngày hôm sau, ban tổ chức đang nỗ lực sắp xếp sân khấu. Trợ lý nói với ông chủ sẽ có mưa rông vào buổi chiều nên muốn đề nghị tổ chức sự kiện trong nhà. Ông chủ có cách nghĩ riêng của mình nên nhất quyết muốn thực hiện theo kế hoạch ban đầu. Eun-gyeon đến nơi biểu diễn để hỏi thăm tình hình. Anh vô tình nhặt được vé của thí sinh dưới đất thì bị nhầm là thí sinh tham gia thi nên được mời vào trong. Eun-gyeon tham gia buổi thử đàn guitar điện thì bị sét đánh trúng. Sau đó anh được đưa đến bệnh viện. Cùng một khoảnh khắc, Se-kyung nghe thấy tiếng chuông reo từ bốt điện thoại công cộng được đánh dấu là không hoạt động. Cô nhấc điện thoại lên. Bên kia là chủ cửa hàng nhạc cụ. Ông cũng là người đã đưa cô du hành xuyên thời gian tới đây. Hóa ra Se-kyung hiện tại chính là Eun-ju. Mẹ cô phớt lờ mong muốn của cô và ép cô chơi đàn cello từ khi còn nhỏ. Eun-ju cố gắng vùng vẫy nhưng vẫn không thể thoát khỏi sự kiểm soát của mẹ. Cô thường cảm thấy mình như một món đồ trang sức được đặt trong một chiếc hộp, chỉ bằng cách giành vị trí đầu tiên trong các cuộc thi âm nhạc. Có như vậy cô mới có được nụ cười và tình yêu ngắn ngủi của mẹ. Đây là giá trị về sự tồn tại của cô.
Hầu hết thời gian Eunju trải qua những cảm xúc buồn chán và khó khăn đó một mình. Chỉ khi ở bên bố cô mới có được giây phút thư giãn và vui vẻ. Tiếc thay cha mẹ cô đã ly hôn từ lâu. Khi cô cùng mẹ trở về nhà để dự đám tang, ông nội mẹ đã từng nói với cô rằng bà đã mong muốn có một gia đình trọn vẹn từ khi còn nhỏ. Nhưng điều ước đã không thành hiện thực. Bây giờ Eunju là gia đình duy nhất của bà ấy. Bà mong con gái sẽ không bao giờ rời xa bà. Eunju gật đầu hiểu ý của mẹ. Lúc đó cô không biết nó có ý nghĩa gì. Nhưng khi cô 18 tuổi, mẹ đưa Eunju về cửa hàng nhạc cụ của ông nội. Người mẹ càng thêm thất vọng với cuộc hôn nhân thất bại và những giấc mơ tan vỡ của mình. Nên bà thề sẽ để Eunju thực hiện ước mơ của mình. Đó là trở thành một nghệ sĩ đàn cello xinh đẹp. Có như vậy bà mới có thứ để người khác ghen tị. Eunju cũng chỉ biết ngoan ngoãn nghe lời mẹ. Từ khi còn nhỏ cho đến khi trưởng thành, vô số lần cô nghe mẹ khoe tuổi trẻ huy hoàng liên quan đến Ji-chan. Những lúc say mẹ cô thường tiếc nuối, nếu như không lấy chồng không có con, bà chắc chắn sẽ nổi tiếng khắp thế giới với tư cách là một nghệ sĩ đàn cello, chứ không như bây giờ chỉ là một người phụ nữ bình thường. Eunju không còn chịu nổi việc phải sống dưới sự kiểm soát và cái bóng của mẹ nữa. Trong cơn tức giận, cô đã ra nước ngoài tìm bố, nhưng cô không ngờ rằng bố cô đã có gia đình mới, không có nơi nào để đi, cô lang thang trên đường. Cô gần như bị tổn thương bởi một số tên côn đồ. Eunju buồn bã khóc lớn. Cô nghĩ sao mình lại xuất hiện trên thế giới này. Tại thời điểm này, bóng của cô chia thành hai phần với mặt trăng trên bầu trời. Phía trước còn có một cửa hàng nhạc cụ. Cô bước đến cửa hàng bán nhạc cụ và bán chiếc đàn cello của mình. Eunju muốn bắt đầu một hành trình mới, hoặc đơn giản là biến mất khỏi thế giới này. Ông chủ đối xử với Eunju như ông ấy đã làm với Eungeon. Ông đưa cho cô một biên lai và dặn cô phải giữ nó an toàn. Eunju rời đi dưới sự giám sát của ông chủ. Cô không bao giờ ngờ rằng thế giới bên ngoài sẽ thay đổi. Cô thực sự đã du hành đến năm 1995 với danh nghĩa là Se Kyung là mẹ của cô. Trong thời gian này, cô có mối quan hệ tốt với Ji-chan và các thành viên trong ban nhạc. Sau đó cô nhận được cuộc gọi từ người bán nhạc cụ. Eunju nói với ông chủ cô có một ý tưởng mới. Cô muốn đưa mẹ và mối tình đầu của bà đến với nhau. Bằng cách này mẹ có thể sống một cuộc sống hạnh phúc. Cô cũng sẽ không được sinh ra. Lúc đó căn nguyên của mọi nỗi đau đã được giải quyết. Cô nhớ lại lời mẹ miêu tả về mối tình đầu của mình. Đối phương không chỉ là thành viên ban nhạc mà còn là một người rất thích ăn cay. Sau đó Eunju bắt đầu đi tìm mục tiêu. Eunju chiêu đãi các thành viên ban nhạc những món ăn cay nhất. Những người phía trước đều nóng đến mức thở ra lửa. Đó chắc chắn không phải là người mà Eunju muốn tìm kiếm. Cuối cùng chỉ còn lại Ji-chan và Eungeon là mục tiêu cần thử nghiệm. Lâu nay cô vẫn hiểu lầm Eungeon thích đàn ông nên đương nhiên Eungeon cũng bị loại. Ngày hôm sau, Eunju mời Ji-chan đi ăn tối. Cô nếm thử vị cay của món ăn. Cái lưỡi bị đau ngay lập tức, nhưng Ji-chan không thay đổi biểu cảm của mình. Điều này khiến cô một lần nữa khẳng định mối tình đầu của mẹ cô chính là Ji-chan. Khi Eunju chuẩn bị tiến hành kế hoạch của mình thì hình ảnh cô hỏi Eungeon có thích mình không hiện lên trong tâm trí. Không hiểu sao lúc đó cô có cảm giác xao xuyến với Eungeon. Còn về phía Eungeon, anh đang phải trải qua cuộc giải cứu căng thẳng. Khi các bác sĩ sốc điện, ý thức của Eungeon không ngừng kêu gọi bố mẹ mình. Anh mong được trở về với bố mẹ một lần nữa. Mà trong bị sốt trên đường trở về nhà, vô tình gặp Ji-chan đến trả lại móc khóa. Cô liền lập tức ngất đi khiến Ji-chan vội vàng đưa cô đến bệnh viện. Khi trong tỉnh dậy trong bệnh viện, Ji-chan đã viết một bức thư xin lỗi vì thái độ trước đây của mình. Trong trực tiếp rời khỏi bệnh viện trong khi Ji-chan đi làm thủ tục. Khi Ji-chan trở lại phòng bệnh, anh nhìn thấy tờ giấy do trong để lại. Trong giải thích về vụ vé xem ca nhạc và thư mời. Cô ấy chỉ muốn thực hiện mong muốn của Ji-chan, nhưng không biết rằng có một bức thư Se Kyung viết cho cô. Đó là lý do tại sao có sự hiểu lầm kia. Sau đó Ji-chan chạy đi tìm trong và mời cô đi ăn với mình. Ji-chan đã viết số điện thoại của mình cho trong và nói cô liên lạc với anh nếu như gặp chuyện xấu. Trong cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Cánh cửa trái tim cô đã đóng và giờ lại mở ra. Khi hai người về nhà, Ji-chan chợt nhớ lại những gì Eungeon từng nói. Anh nói rằng Ji-chan phải thích trong Mặc dù Ji-chan không biết tại sao Eungeon lại nói điều này, nhưng vẫn hỏi trong có biết Eungeon không. Trong đưa ra một câu trả lời phủ định. Một điều kỳ lạ đã xảy ra vào ngày hôm sau. Y tá phát hiện Eungeon đang nằm trong phòng bệnh đột nhiên biến mất. Ji-chan không biết Eungeon gặp tai nạn. Lúc đầu anh nghĩ Eungeon chỉ gặp rắc rối và sẽ quay lại sớm thôi. Nhưng đã 2 ngày trôi qua mà vẫn không thấy bóng dáng Eungeon đâu cả. Một anh thuê trọ nói với Ji-chan rằng Eungeon đã làm việc bán thời gian trong thời gian này. Cho dù đó là bài tập về nhà của sinh viên đại học hay các công việc khác, anh đều nhận. Ji-chan nghĩ Eungeon bị ám ảnh bởi tiền bạc. Nhưng anh thuê trọ lại nói cho Ji-chan biết lý do thực sự. Đó là Eungeon định mua một cây đàn guitar cho Ji-chan. Eungeon đang cố gắng giúp Ji-chan được tỏa sáng. Bởi vì đây là tuổi thanh xuân cuối cùng của anh. Ji-chan không thể bình tĩnh được nữa. Kể từ khi họ gặp nhau, Eungeon đã dạy kèm cho anh, giúp anh thành lập một ban nhạc và ngăn chặn mọi nguy hiểm đến với anh. Buổi diễn đang đến gần, không ai biết tung tích của Eungeon. Các thành viên khác của ban nhạc ủng hộ việc có một nghệ sĩ guitar mới, nhưng Ji-chan nhất quyết chờ Eungeon quay lại. Đây là món quà Eungeon dành cho chính mình. Anh muốn tỏa sáng trên sân khấu cùng Eungeon. Ji-chan bắt đầu đăng thông báo tìm người mất tích khắp nơi. Hôm nay có người gọi vào điện thoại của Ji-chan và nói rằng biết nơi ở của Eungeon. Ji-chan hưng phấn chạy tới nơi hẹn. Trong đang định mua điện thoại thì nhìn thấy Ji-chan đang bỏ chạy. Thấy vậy cô cũng đuổi theo Ji-chan, nhưng vì cô không thể nghe thấy âm thanh nên suýt bị ô tô tông trúng. Cũng vì vậy mà cô mất dấu của Ji-chan.
Khi Ji Chan đến địa điểm đã hẹn mới biết đối phương là một băng nhóm xã hội đen chuyên lừa tiền. Họ không những không biết tung tích của Eun Gyeon, thậm chí còn giải quyết Ji Chan và lấy đi tiền của anh. Trong cơn nguy kịch, Ji Chan nghe thấy giọng nói của Eun Gyeon. Anh cố gắng mở mắt ra và nhìn thấy khuôn mặt lo lắng của Eun Gyeon đang ở rất gần. Nhưng Ji Chan chớp mắt cái nhìn lại, Eun Gyeon đã biến mất. Ji Chan loạng choạng đứng dậy. Mọi chuyện với Eun Gyeon lại hiện về trong tâm trí anh. Phải đến lúc này anh mới nhận ra mình đã đánh mất người quan trọng nhất. Ji Chan hét lên thật to tên của Eun Gyeon. Đồng thời Eun Gyeon lặng lẽ mở mắt. Anh thấy mình đang đứng trên đường với cây đàn guitar. Mọi thứ trên đường phố trông thật quen thuộc. Anh hỏi thăm người qua đường bây giờ là năm mấy. Bên kia nói với anh bây giờ là năm 2023. Chỉ khi đó anh mới biết rằng mình thực sự đã du hành ngược thời gian mà không có bất kỳ cảnh báo nào. Eun Gyeon vội vã về nhà. Anh nhìn thấy bố và anh trai mình đang chuẩn bị bữa tối. Lúc này mẹ vẫn chưa về nhà. Anh tóm tắt trải nghiệm của mình trong giai đoạn này thành một giấc mơ. Eun Gyeon nói với bố và anh trai của mình. Anh không thích bố năm 18 tuổi bởi vì bố luôn để anh phải lo lắng, suốt ngày theo đuổi nữ thần học đường một cách điên cuồng. Bố anh vội phủ nhận điều đó và nói vợ mình là mối tình đầu. Ông chưa từng thích ai khác ngoài vợ. Trong lúc nói chuyện mẹ đã về. Eun Gyeon muốn mách mẹ về chuyện này. Người mẹ trước mặt anh hóa ra là Se Kyung. Eun Gyeon không thể tin được. Anh nhớ chủ cửa hàng nhạc cụ đã từng nói với anh rằng trong thời gian anh du hành về quá khứ, thế giới thực cũng đã thay đổi. Nhìn bố và Se Kyung đứng cạnh nhau, Eun Gyeon lùi lại và hét lên rằng điều đó là không thể. Giây tiếp theo anh chợt mở mắt và tỉnh dậy. Lúc đó anh mới nhận ra mình vẫn đang ở năm 1995. Trước mặt anh là một căn phòng kỳ lạ. Eun Gyeon bước ra khỏi phòng và nhìn thấy một bức ảnh gia đình treo ở hành lang. Trong cô gái mà anh từng đưa ô cũng có mặt trong bức ảnh. Bố cô ấy là chủ tịch của công ty nhạc cụ. Đúng lúc này con trai của mẹ kế trong xuất hiện và giải thích tại sao Eun Gyeon lại ở đây. Sau khi Eun Gyeon bị sét đánh, ban tổ chức phát hiện anh không phải là thí sinh được mời tham gia thi đấu. Để hiểu mục đích của Eun Gyeon và tránh làm tổn hại đến danh tiếng của công ty nên anh ta mới đưa Eun Gyeon về nhà. Sau khi biết chuyện, Eun Gyeon muốn rời đi, nhưng để tránh tranh chấp sau này bọn họ buộc anh phải ký một cam kết. Eun Gyeon bất lực đành phải ký vào thỏa thuận và rời khỏi nhà của Trong Eun Gyeon tình cờ gặp Trong đang trở về nhà. Trong trông rất buồn. Thực ra cô vừa đuổi theo Ji Chan và nhìn thấy Ji Chan bất tỉnh nằm trên phố. Trong muốn hét lên để được giúp đỡ nhưng không thể phát ra âm thanh. Cô tìm kiếm người qua đường giúp đỡ nhưng người qua đường không biết cô muốn bày tỏ điều gì. Vào thời điểm quan trọng cô nhìn thấy Eunju, người đang mang thân phận của Se Kyung. Thế là cô kéo Eunju đến với Ji Chan. Nhìn Eunju hét gọi người đến cứu và bấm số khẩn cấp, Trong cảm thấy mình thật vô dụng. Vừa về nhà cô tình cờ gặp Eun Gyeon ngay tại nhà mình. Eun Gyeon nhìn thấy bảng tên học sinh của Trong thì biết người con gái trước mặt là mẹ mình. Anh lập tức đuổi theo nhưng bị bảo vệ chặn lại không cho vào trong. Eun Gyeon cố gắng thoát khỏi nhân viên bảo vệ và lao vào xé bỏ bản thỏa thuận vừa ký với con trai của mẹ kế. Hắn ta nổi giận tung một cú đấm vào mặt Eun Gyeon. Eun Gyeon giả vờ ngất đi, sau đó được đưa về phòng nghỉ ngơi. Chờ khi con trai mẹ kế rời đi, anh đứng dậy và nghĩ về mối quan hệ gia đình của mẹ mình. Đột nhiên bên ngoài có tiếng cãi vã. Con gái của mẹ kế về nhà nhìn thấy Trong Cô ta nghĩ Trong đang chặn đường mình liền đẩy Trong té ngã. Nhìn thấy chìa khóa dưa hấu trong túi áo khoác của Trong cô ta vội cướp lấy nó. Trong lao tới để lấy lại chìa khóa. Mẹ kế quay lại và quát hai người dừng lại. Con gái của mẹ kế là người lên tiếng đầu tiên. Cô ta nói dối rằng móc chìa khóa là món quà Se Kyung tặng cô ta và Trong nhất quyết đòi lấy nó đi. Mẹ kế giật lấy chùm chìa khóa ném xuống đất. Thấy vậy Trong liền hét lên. Trong khi vùng vẫy, cô đã cắn vào tay mẹ kế khiến bà ta tức giận và dạy dỗ cô một cách khắc nghiệt. Bà muốn đánh cô lần thứ hai nhưng đã bị Eun Gyeon chặn lại. Eun Gyeon hỏi bằng ngôn ngữ ký hiệu xem Trong có bị thương không. Hành vi của anh đã bị mẹ kế ngăn cản. Ngôn ngữ ký hiệu là thứ bị cấm ở cái nhà này. Khi hai bên đang tranh cãi, bố của Trong đã trở lại. Eun Gyeon biết lý do tại sao ông ngoại cấm mẹ anh học ngôn ngữ ký hiệu. Ông ngoại là một người có địa vị ở bên ngoài. Ông không muốn người khác biết ông có con gái bị khuyết tật. Để thay đổi hoàn cảnh ở nhà của Trong Eun Gyeon đã thương lượng với ông ngoại. Nếu ông muốn giải quyết triệt để tranh chấp bị sét đánh, thì ông phải đồng ý việc Eun Gyeon dạy ngôn ngữ ký hiệu cho Trong Sau khi thuyết phục thành công, ông ngoại Eun Gyeon bắt đầu dạy ngôn ngữ ký hiệu. Anh nói với Trong rằng tên mình là Eun Gyeon, có nghĩa là một đứa trẻ có giọng nói trong sáng, là cậu bé thuần khiết. Đây là cái tên mẹ anh đã đặt cho anh. Eun Gyeon không ngờ khi còn trẻ mẹ mình đã sống một cuộc đời khốn khổ như thế. Eun Gyeon nghĩ tới đây thì đau lòng không thể kiềm chế được những giọt nước mắt của mình. Mặt khác, Ji Chan cần phải nhập viện để theo dõi. Những ngày nằm viện anh là niềm vui của những bệnh nhân khác. Các thành viên ban nhạc đã đến gặp Ji Chan. Họ quyết định giúp anh phân phát thông báo người mất tích và tiếp tục tìm kiếm Eun Gyeon. Ji Chan nói với bạn bè về hành động anh hùng của anh chống lại bọn xã hội đen. Anh cũng rất biết ơn Se Kyung đã cứu mình. Lúc này Eunju với thân phận là Se Kyung cũng đến thăm Ji Chan. Cô nói với Ji Chan rằng người cứu anh không phải là cô mà chính là Trong Lúc đó cô đã nhìn thấy bảng tên của đối phương. Ji Chan rất bất ngờ khi nghe thấy điều này. Để cảm ơn Trong đã cứu mình, Ji Chan đặc biệt đến nhà Trong để nói lời cảm ơn. Nhưng Trong không gặp anh mà nhìn anh qua cửa sổ và viết tên Ji Chan. Ji Chan vừa rời đi thì Eun Gyeon quay lại. Cả hai liền bỏ lỡ cơ hội gặp lại nhau. Eun Gyeon muốn biết về Se Kyung ở thế giới thực có trở thành mẹ của mình không. Thế nên anh đã gọi điện cho chủ cửa hàng nhạc cụ, nhưng nó vẫn báo là số không đúng.
Tuy nhiên Eun-gyeon không quan tâm. Ngày hôm sau anh quay lại bốt điện thoại, không ngờ lại gặp Eun-ju ở đây. Eun-ju háo hức muốn biết mối tình đầu của mẹ mình là Eun-gyeon hay Ji-chan. Vì vậy cô đã mời Eun-gyeon đi ăn. Vẫn như thường lệ cô đã gọi món ăn siêu cay để Eun-gyeon ăn một miếng. Như lẽ thường thì chỉ cần cho thức ăn trực tiếp vào miệng, nhưng Eun-gyeon nhất quyết thương lượng với cô, bắt cô hứa không đến gần Ji-chan nữa, nhưng không ai trong số họ chịu thỏa hiệp. Cuối cùng chẳng ai đạt được mục đích. Để bảo vệ mẹ, Eun-gyeon chọn học cùng trường với Trong Ả. Sự xuất hiện của anh ngay lập tức thu hút sự chú ý của các nữ sinh trong trường. Eun-ju cũng đến tìm Trong Ả. Cô muốn hỏi Trong Ả liệu cô có biết mối tình đầu của Se-kyung là ai không. Nào ngờ cô lại thấy Eun-gyeon và Trong Ả xuất hiện cùng nhau. Eun-ju hét lên và đuổi theo nhưng Eun-gyeon hoàn toàn phớt lờ cô. Anh đưa Trong Ả đi thẳng vào trường. Eun-ju muốn đuổi theo nhưng bị bảo vệ chặn lại. Eun-ju kể cho Ji-chan nghe về thông tin của Eun-gyeon. Ji-chan rất hưng phấn, quyết định làm mọi cách để Eun-gyeon trở về với ban nhạc. Cùng lúc đó Eun-ju tìm thấy trong tủ đồ một bộ đồng phục học sinh giống như của Trong Ả. Cô lập tức thay đồng phục học sinh và vào trường thành công. Cô đến tìm Eun-gyeon nên anh đành miễn cưỡng theo Eun-ju ra ngoài. Khoảnh khắc Eun-ju cởi mũ hớt tóc, nhịp tim của Eun-gyeon bỗng đập mạnh. Eun-ju muốn biết tại sao Eun-gyeon ghét cô như vậy. Eun-gyeon tìm một lý do ngẫu nhiên nói rằng anh rất tức giận khi nhìn thấy cô. Eun-gyeon nói xong liền quay người muốn rời đi, nhưng Eun-ju lại nói với anh một chuyện. Hai người đang nói chuyện thì buổi hòa nhạc mang tên Chào mừng Eun-gyeon quay trở lại được biểu diễn. Buổi hòa nhạc thu hút sự chú ý của tất cả các bạn trong lớp. Ji-chan hát say sưa trên sân khấu. Thấy Eun-gyeon xuất hiện, anh bước ra khỏi sân khấu và đến bên Eun-gyeon. Anh hứa sẽ học tập chăm chỉ trong tương lai và sẽ cố gắng hát hay. Mọi việc đã thỏa thuận sẽ được thực hiện. Anh chỉ hy vọng Eun-gyeon sẽ quay lại với mình. Lần này Eun-gyeon liếc nhìn Trong Ả đang đứng cạnh và đồng ý với yêu cầu của Ji-chan. Đồng thời một điều kiện được đưa ra, đó là Ji-chan không được phép hẹn hò với Se-kyung bởi vì anh đã thích Se-kyung mất rồi. Ji-chan không ngờ rằng mình chuẩn bị buổi hòa nhạc cẩn thận cho Eun-gyeon, nhưng Eun-gyeon thực sự đã trả ơn lòng tốt bằng cách tỏ tình với nữ thần của mình. Ji-chan trong cơn giận dữ đã đánh Eun-gyeon. Eun-gyeon không chịu thua kém đã chiến đấu với bố mình. Hai người đánh nhau từ trong vòng đến ngoài vòng tròn, không ai muốn nhận thất bại. Cho đến khi bảo vệ đến ngăn họ lại thì mọi người mới vội vàng giải tán. Khi trốn thoát, Eun-gyeon hoảng sợ nắm lấy tay Eun-ju. Ji-chan thì bị bảo vệ đuổi vòng vòng. Anh muốn nhảy lên chiếc xe tải phía trước. Tuy nhiên nhân viên bảo vệ đã truy đuổi gắt gao phía sau. Eun-gyeon và Eun-ju trốn xuống bể bơi. Khi không có ai xung quanh, Eun-ju hỏi về những lời Eun-gyeon vừa thổ lộ với mình. Lúc này cô vẫn nghĩ Eun-gyeon thích Ji-chan. Cô cho rằng Eun-gyeon muốn mượn cớ tỏ tình với cô để chia tay Ji-chan. Eun-gyeon thú nhận một lần nữa rằng anh không nói dối. Anh thực sự rất thích Eun-ju. Nếu có thể, Eun-gyeon cũng mong Eun-ju thích anh thật nhiều. Eun-ju ra lệnh cho Eun-gyeon nói lý do tại sao anh thích cô trong vòng 3 giây. Eun-gyeon trả lời rằng khi hai người gặp nhau lần đầu tiên anh đã bị thu hút bởi sự xinh đẹp của cô. Eun-gyeon cảm thấy như hai người họ đã được định sẵn để ở bên nhau. Eun-gyeon mỉm cười tuyên bố nhiệm vụ đã hoàn thành. Đúng lúc này thầy giáo đuổi tới và đưa hai người họ đến văn phòng hiệu trưởng, cũng chính là mẹ kế của Trong Ả. Chính bà là người lo thủ tục du học cho Se-kyung, nhưng bà không hề nhận được tin Se-kyung đã từ Mỹ trở về. Đồng thời bà cảm thấy Se-kyung trước mặt mình đã rất khác so với trước đây. Để xác nhận, bà mẹ kế đã gọi vào số điện thoại của mẹ Se-kyung. May mắn là Eun-ju thông minh. Cô mơ hồ nhớ rằng gia đình mẹ mình đi du lịch trong thời gian này. Những gì cô nói giống như tin nhắn ở đầu bên kia của điện thoại. Điều này xua tan sự nghi ngờ của mẹ kế. Mẹ kế đặt điện thoại xuống, yêu cầu Eun-ju tiếp tục đến trường từ ngày mai. Sau đó Eun-gyeon nói chuyện với Trong Ả. Trong Ả rất tức giận vì anh đã thú nhận trước công chúng. Eun-gyeon đuổi theo cô ra ngoài để xin lỗi. Cảnh tượng này tình cờ được Eun-ju nhìn thấy. Cô không hiểu tại sao Eun-gyeon đã tỏ tình với cô nhưng lại lén lút qua lại với Trong Ả. Để tìm hiểu xem Eun-gyeon có phải là mối tình đầu của mẹ cô không, Eun-ju liền chiêu đãi Eun-gyeon một số món ăn cay bất thường. Đây là vấn đề quan trọng trong cuộc đời cô. Eun-gyeon bối rối. Anh không hiểu tại sao cô lại bị ám ảnh bởi vấn đề này đến vậy. Nhưng vì nó nói về cuộc đời của Se-kyung nên Eun-gyeon không hỏi thêm câu nào nữa. Khi Eun-gyeon đưa đồ ăn lên thì đột nhiên bị Eun-ju cắt ngang. Thì ra Eun-ju đã bị lời nói của Eun-gyeon đánh trúng tim đen. Đột nhiên cô cảm thấy tim đập mạnh, không muốn thử nữa. Sau khi trở về nhà, Eun-ju chợt nhớ ra mẹ cũng nói một điểm mấu chốt. Đó là mối tình đầu của bà đã từng biểu diễn một bài hát cho bà trong lễ hội mùa xuân. Đến lúc đó bà mới nhận ra mình đã luôn thích người đó. Eun-ju quyết định giữ thái độ thiếu quyết đoán trước Ji-chan và Eun-gyeon để tìm hiểu xem ai sẽ được mời vào ngày lễ kỷ niệm. Eun-gyeon về nhà và tiếp tục dạy kèm Trong Ả. Tuy nhiên Trong Ả đã ném đồ vào người anh và rời đi. Eun-gyeon nhặt đồ dưới đất lên. Hóa ra nó là một cuốn nhật ký mà Trong Ả đã viết về tình yêu dành cho Ji-chan. Eun-gyeon chợt nhận ra Trong Ả đã yêu thầm Ji-chan. Anh không khỏi cảm thấy khó chịu vì kế hoạch thổ lộ tình yêu mà không được phép của mình đã làm tổn thương mẹ. Eun-gyeon đang suy nghĩ thì nhận được cuộc gọi từ Ji-chan. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Ji-chan quyết định cạnh tranh công bằng với Eun-gyeon. Cuối cùng cả hai đã đạt được thỏa thuận. Không ai được phép gặp Se-kyung trong thời gian này. Họ sẽ thi đấu trên sân khấu vào lễ kỷ niệm của trường. Kẻ thua cuộc tự nguyện bỏ cuộc. Hai người tạm thời hòa giải. Eun-gyeon và Ji-chan về nhà thăm bà. Bà nội nhờ Eun-gyeon tiếp tục dạy kèm cho Ji-chan. Bà lo lắng Ji-chan sẽ đi theo con đường giống bố, không học tập chăm chỉ mà suốt ngày gây rắc rối bên ngoài.
Sau đó Eun-gyeon mới biết khi còn trẻ bố của Ji-chan có thói quen xấu là cờ bạc. Ông ta đánh và mắng bà nội chỉ để lấy tiền. Eun-gyeon không thể chịu nổi khi thấy bà lo lắng cho Ji-chan. Anh hứa sẽ nhanh chóng quay lại dạy Ji-chan ngay khi xử lý xong công việc. Eun-gyeon muốn xác nhận xem Ji-chan có bị thương và phải nhập viện vì mình hay không. Sau khi được xác nhận, anh lập tức kiểm tra Ji-chan từ trên xuống dưới xem có bị thương không, thính giác của Ji-chan có bị ảnh hưởng không. Xác nhận mọi thứ đều bình thường với Ji-chan, anh mới cảm thấy nhẹ nhõm. Trên đường về, Eun-gyeon nhớ lại cha anh từng nói, ở tuổi 20 ông đang ở trong lớp học ngôn ngữ ký hiệu thì gặp mẹ. Hiện nay Ji-chan và Trong đều 18 tuổi. Sự xuất hiện của Eun-gyeon là sợi dây liên kết cho bố mẹ. Eun-gyeon thề sẽ xóa bỏ trở ngại là Se-kyung. Đồng thời anh cũng cần tìm hiểu ngày xảy ra tai nạn của bố và phải ngăn chặn tai nạn đó. Ngày hôm sau, Eun-ju xuất hiện lộng lẫy ở trường. Bởi vì Eun-gyeon đã thỏa thuận với Ji-chan rằng không ai được gặp riêng Eun-ju nên Eun-gyeon quay lại và bỏ chạy. Eun-ju cảm thấy anh vừa mới tỏ tình với mình vài ngày trước nhưng khi gặp lại cố tình trốn tránh. Eun-ju nghĩ Eun-gyeon đang cố trêu đùa tình cảm của cô nên đuổi theo anh không ngừng. Cả hai dàn dựng cảnh mèo vờn chuột trong trường học. Ji-chan nhận được tin từ bạn học cùng lớp. Anh muốn lao tới và giải quyết ân oán với Eun-gyeon. Đột nhiên họ nhận được lệnh rời khỏi phòng diễn tập. Ji-chan ôm đùi thầy và cầu xin đợi đến khi lễ kỷ niệm trường kết thúc rồi mới chuyển đi. Nhưng thầy thật nhẫn tâm vẫn đuổi họ ra ngoài. Các thành viên ban nhạc lại tìm thấy căn cứ bí mật mới. Họ gọi cho Eun-gyeon và cho anh biết địa chỉ. Mọi người cũng nói với Eun-gyeon rằng đây là một bí mật đừng nói với ai ngoại trừ các thành viên ban nhạc. Eun-gyeon cảm thấy cơ hội được sánh vai với bố mẹ đã đến. Vì vậy anh hào hứng đưa Trong đến phòng tập mới. Nhưng anh không ngờ khoảnh khắc anh mở cửa ra thì lại nhìn thấy Ji-chan và Eun-ju nói chuyện cười đùa. Hai người tố cáo nhau vì đã đưa người ngoài vào. Eun-gyeon rất tức giận. Anh nói dối rằng mình đưa Trong đến đây vì anh muốn cô làm nhà thiết kế trang phục. Ji-chan không chịu thua kém. Anh cho biết Eun-ju có thể đảm nhận vai trò nhiếp ảnh gia của ban nhạc. Để cha mẹ có không gian riêng tư, Eun-gyeon nói dối về việc muốn kiểm tra kỹ năng chụp ảnh của Eun-ju, sau đó kéo Eun-ju rời đi. Ji-chan sử dụng ngôn ngữ ký hiệu anh học được để giao tiếp với Trong Trong cho anh xem những bức tranh của cô. Ji-chan hết lời khen ngợi tranh của Trong nhưng khi lật từng trang anh chợt nhìn thấy mình được vẽ trong đó. Trong đã phản ứng. Cô giật lại cuốn tập vẽ của mình. Eun-gyeon và Eun-ju cùng nhau đi dạo trên con xe máy điện. Thật không may chiếc xe đã hết điện trên đường đi. Bây giờ trời đang tối dần. Hai người bắt đầu cãi vã và đổ lỗi cho nhau. Eun-gyeon cởi áo khoác và mặc cho Eun-ju. Anh cũng hỏi Eun-ju có cảm tình gì với mình hay không. Eun-gyeon tự tin rằng mình có thể chinh phục được trái tim của cô. Eun-ju rơi vào bẫy tình của Eun-gyeon nhưng một lát sau cô đã tỉnh lại. Cô yêu cầu Eun-gyeon hát một bài hát cho cô nghe. Eun-gyeon vẫn còn do dự. Để khiêu khích Eun-gyeon, cô nói nếu là Ji-chan anh nhất định sẽ đáp ứng yêu cầu của cô. Ji-chan cũng nói rằng anh ấy sẽ hát cho cô nghe trong lễ kỷ niệm. Vừa nói xong Eun-gyeon liền mở miệng hát. Eun-ju đắm chìm trong tiếng hát của anh và không thể thoát ra được. Eun-gyeon nhìn khuôn mặt Eun-ju thật gần. Anh không thể kìm nén được trái tim đang đập loạn của mình. Trong đêm anh chậm rãi đến gần Eun-ju. Khi Eun-gyeon định cho cô một nụ hôn, đột nhiên khuôn mặt của Se-kyung trung niên ở thế giới tương lai hiện lên trong đầu anh. Eun-gyeon sợ hãi đến mức lập tức ngồi thẳng dậy. Eun-gyeon nghĩ đến khi anh giúp anh trai mình giải quyết các vấn đề tình cảm. Anh trai của anh đã từng nói với anh rằng đôi khi không nghĩ tới chuyện khác, chỉ cần theo đuổi trái tim mình. Nghĩ tới đây, Eun-gyeon không còn kiểm soát được tình cảm của mình dành cho Eun-ju. Anh trực tiếp hôn cô. Sau đó Eun-gyeon hơi khó xử. Tình hình bây giờ hoàn toàn nằm ngoài tầm kiểm soát, nhưng anh không thể phủ nhận tình cảm của mình dành cho Eun-ju. Đó không phải là hành động cố ý để gắn kết cha mẹ lại với nhau, mà là tình yêu từ tận đáy lòng của anh. Tối đó Ji-chan nhìn thấy chính mình trong bức tranh của Trong Anh hỏi Trong liệu cô có thích mình không. Trong ngượng ngùng thổ lộ tình cảm của mình. Ji-chan muốn nói rõ ràng rằng anh đã có người mình thích, nhưng anh cũng lo lắng Trong sẽ buồn. Khi do dự, Trong đưa cho anh cuốn sách vẽ và trực tiếp bỏ chạy. Ji-chan mở sách ra, những gì Trong muốn nói được vẽ bên trong. Cô biết Ji-chan chỉ thích Se-kyung nhưng điều này không ngăn cản cô thích Ji-chan. Hai người vẫn có thể là bạn bè. Sau khi Eun-gyeon trở về nhà, Trong nóng lòng kéo anh vào nhà. Cô đã học các động tác ngôn ngữ ký hiệu mà Ji-chan đã tự mình thực hiện và hỏi Eun-gyeon nó có nghĩa là gì. Sau đó cô hào hứng nói với Eun-gyeon rằng cô muốn học ngôn ngữ ký hiệu. Ông ngoại nhân cơ hội này đưa ra yêu cầu, nếu Eun-gyeon không dạy được cho Trong học ngôn ngữ ký hiệu trong vòng 1 tháng, ông sẽ đuổi Eun-gyeon ra ngoài. Eun-gyeon hứa chắc chắn mình sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Trước khi rời đi, anh còn nhờ ông ngoại mua cho Trong một chiếc máy nhắn tin. Bằng cách này cô ấy có thể giao tiếp với thế giới bên ngoài. Ông ngoại không hiểu tại sao Eun-gyeon luôn nghĩ về Trong Khi hai người đàm phán lần đầu tiên, ông đã từng hỏi Eun-gyeon, nếu ông đồng ý với điều kiện của anh, đổi lại anh sẽ cho ông những gì. Eun-gyeon nghĩ đến nụ cười của mẹ lúc đó liền trả lời, anh sẽ cho ông nhìn thấy nụ cười của con gái mình, không phải nụ cười giả tạo đó mà là nụ cười trong trái tim hạnh phúc. Khi nghĩ về điều này, ông ngoại lấy ra một bức ảnh của gia đình 3 người. Kể từ khi ly hôn, ông không bao giờ thấy con gái mình cười. Ông không khỏi có những cảm xúc lẫn lộn trong lòng. Không ngờ mẹ kế của Trong lại chứng kiến cảnh tượng này. Bà sợ chồng mình sẽ lại yêu thương Trong hơn nên ngay lập tức cảm thấy có ác cảm với Eun-gyeon. Ngày hôm sau, mẹ kế gọi Eun-gyeon đến văn phòng yêu cầu anh ngừng dạy ngôn ngữ ký hiệu cho Trong Eun-gyeon liền nói ra bộ mặt thật của bà.
Lý do mẹ kế bắt nạt Trong bằng mọi cách vì bà sợ chủ tịch sẽ chọn Trong làm người kế nhiệm. Như vậy thì con cái bà sẽ chẳng có gì. Mẹ kế tức giận nói Eun tránh xa ra, nếu không thì đừng trách bà mạnh tay. Để cảnh cáo anh, bà bắt Eun dọn dẹp vệ sinh trong trường. Điều này khiến Eun vô cùng tức giận. Anh cũng muốn thoát khỏi đây để quay trở lại thế giới của riêng mình, nhưng vấn đề là không có đường quay lại. Đột nhiên bầu trời bị mây đen che phủ. Tiếp theo là tiếng chuông điện thoại lạ. Eun đi theo tiếng động đến phòng thay đồ. Anh tìm thấy điện thoại trong tủ và người ở đầu bên kia điện thoại là chủ cửa hàng nhạc cụ. Nghĩ lại mấy lần trước anh ta toàn trêu đùa Eun mà không cung cấp thông tin hữu ích. Eun muốn cúp máy, không ngờ ông chủ lại bảo có một người đã đến giúp đỡ anh. Ai là người giúp đỡ thì anh cần phải tự mình tìm hiểu. Và tại sao người ấy lại muốn được giúp đỡ? Trước tiên anh phải giúp người trợ giúp giải quyết vấn đề. Sau khi kết thúc cuộc gọi với chủ cửa hàng, Eun nhận được cuộc gọi và đến gặp Ji-chan. Ji-chan hỏi anh kỹ năng quay phim của Eunju có vượt qua bài kiểm tra ngày hôm qua không. Nhưng điều Eun nghĩ tới lại là cảnh hôn Eunju. Anh cũng hỏi Ji-chan đã xem tác phẩm của Trong chưa. Điều mà Ji-chan nghĩ đến là vẻ mặt ngại ngùng của Trong khi cô thừa nhận rằng mình thích anh. Đồng thời kỹ năng vẽ tranh hạng nhất của Trong đã được Ji-chan công nhận. Đêm đến Eun đến trước cửa nhà Eunju. Anh muốn cô trở thành nhiếp ảnh gia của ban nhạc. Vừa gặp Eun nhận thấy khuôn mặt của Eunju tái nhợt. Anh lo lắng hỏi thăm tình hình. Hóa ra sáng nay khi Eunju đi học cô đã nhìn thấy chiếc xe điện mà Eun để lại. Anh cũng để lại một lời nhắn. Nó chứa đầy những lời quan tâm khiến Eunju rất hạnh phúc. Nhưng hạnh phúc này chẳng kéo dài được bao lâu. Bởi vì khi đến trường cô nhìn thấy Eun đang cười đùa cùng với Trong Mối quan hệ giữa hai người dường như có sự thân thiết đặc biệt. Điều này khiến Eunju bị phân tâm trong giờ học. Cô đã suy đoán về mối quan hệ giữa hai người. Mãi cho đến khi giáo viên yêu cầu cô chơi một bản đàn cello cô mới tỉnh lại. Eunju không thể từ chối. Nhưng khi cô cầm cây đàn cello lên, ký ức đi dự đám tang bạn cùng lớp lại hiện về. Mẹ bảo cô không nên để tâm. Bà nói cô được hưởng hạng nhất nhờ cái chớt của bạn. Nghĩ về điều này cô không thể chơi bất kỳ giai điệu nào. Vì vậy cô đã đi vào nhà vệ sinh rồi bỏ trốn. Đến một nơi không có ai, Eunju liền thở vào túi bóng để cân bằng cảm xúc của mình. Cuộc sống của cô do mẹ điều khiển. Điều này khiến Eunju cảm thấy vô cùng ngột ngạt. Cô vội lục tìm trong vali lọ thuốc của mình và nhìn sang chiếc dây thừng mà cô luôn để sẵn trong phòng. Đúng lúc này Eun đến. Eunju liền nhờ anh đi cùng đến nơi đổi tiền. Cô cũng nói với Eun rằng mình đã bán chiếc đàn cello và bắt đầu một cuộc hành trình đến đây. Eun nghe nói Eunju cũng có những trải nghiệm tương tự như khi mình đến thì chợt nghĩ cô là người giúp đỡ mình. Anh vội hỏi cô đã bán chiếc đàn ở đâu. Eunju đã trả lời nó đã được bán ở Mỹ. Điều này khiến Eun tạm thời xua tan những nghi ngờ của mình. Eun thấy Eunju đang chán nản nên đã đi theo sau cô đến rạp hát. Eunju ngồi khóc một mình. Eun đến an ủi cô đừng có những suy nghĩ xấu xa. Cô hãy coi tương lai của Eunju ở tuổi trung niên là tương lai của cô ở hiện tại. Anh còn nói với Eunju rằng trong tương lai cô sẽ có một cô con gái xinh đẹp. Cô sẽ già đi một cách tao nhã và quý phái, thậm chí còn có thể thay đổi số phận của một chàng trai trẻ. Mặc dù cô không tin những lời này, nhưng sự đồng hành của Eun đã giúp cô bình tĩnh lại. Mặt khác, Ji-chan đến hiệu sách để mua sách ngôn ngữ ký hiệu thì tình cờ gặp Trong Trong đã thiết kế logo quần áo cho ban nhạc. Đó là bức tranh vẽ quả dưa hấu. Trong rất ngưỡng mộ một họa sĩ bị bệnh nhưng đã dùng bức tranh dưa hấu để chống lại vận mệnh của chính mình. Có một câu trong tranh luôn động viên Trong Viva la vida, nó có nghĩa là cuộc sống trường tồn. Trong đã dạy Ji-chan ngôn ngữ ký hiệu của câu này. Ji-chan học tập chăm chỉ với khuôn mặt đầy nụ cười. Trong trở về nhà thì nhìn thấy chiếc máy nhắn tin mà bố cô đã đặc biệt mua cho cô. Cô nóng lòng muốn gửi tin nhắn cho Ji-chan. Niềm vui và hạnh phúc trên khuôn mặt cô không thể giấu được. Ông ngoại đang xem cảnh này ngoài cửa. Cuối cùng ông cũng tin những gì Eun nói. Nụ cười của con gái là kho báu quý giá nhất trên đời. Ngày hôm sau, Ji-chan kể chuyện người họa sĩ dưa hấu và quyết định lấy dưa hấu làm tên ban nhạc. Mọi người bắt đầu bàn tán về cái tên này. Cuối cùng Ji-chan tổng hợp ý kiến của mọi người. Một cái tên xuất sắc được mọi người thống nhất đặt tên là dưa hấu lấp lánh. Cùng lúc đó Trong bận rộn thiết kế quần áo không ngừng nghỉ. Eunju cũng khơi dậy tinh thần chiến đấu bắt đầu chụp ảnh ban nhạc. Một nhóm thanh thiếu niên cùng hướng tới một ước mơ tươi sáng, nhưng họ không ngờ rằng màn biểu diễn này sẽ khiến một thành viên bị thương nặng. Với nỗ lực chung của Trong và Eunju, các thành viên ban nhạc cuối cùng cũng mặc đồng phục dưa hấu và chụp hình làm áp phích cho ban nhạc. Trong lúc chụp ảnh quảng cáo, Trong giúp Ji-chan chỉnh lại tóc. Eun nhìn cảnh này không khỏi mỉm cười. Tình cờ Eunju cũng nhìn thấy Eun đang cười thì nhấn máy chụp lại. Các học sinh trong trường rất quan tâm đến việc nữ thần của trường sẽ chọn ai, thậm chí còn đặt cược về vấn đề này. Các cô gái mong Eunju sẽ chọn Ji-chan để lại Eun điển trai cho mọi người. Suy cho cùng, mọi cô gái ai cũng mong muốn có được một người bạn trai hoàn hảo như Eun. Lúc này Eun và các bạn đang chơi bóng trên sân. Anh là trung tâm ghi bàn khiến các cô gái không ngừng hét vang ngưỡng mộ. Kết thúc trận đấu, các cô gái vây quanh Eun để tặng quà. Eun cười tươi vui vẻ nhận quà. Nhìn thấy nụ cười của Eun với các cô gái khác khiến Eunju cảm thấy tức giận. Cô chỉ trích và đe dọa Eun rồi quay người bỏ đi. Tiếng kêu của Eun vang lên từ phía sau khiến Eunju vội vàng quay lại. Eun cảm thấy đồ ăn rất cay nên vội tìm nước điên cuồng. Điều này khiến Eunju nhận ra rằng Eun không thể ăn đồ cay được. Có vẻ như anh không phải là mối tình đầu của mẹ mình. Để chào mừng buổi biểu diễn sắp tới của ban nhạc, người đàn ông ở cửa hàng nhạc cụ thường cung cấp địa điểm tập cho họ đã chiêu đãi họ món thịt nướng.
Các thành viên đã ăn rất nhiều, họ rất hào hứng với màn trình diễn sắp tới. Người anh em tốt của Ji-chan là Ma-du đã phát hiện sở trường của riêng mình. So với việc đứng trên sân khấu, anh ấy thích kêu gọi mọi người đầu tư quảng cáo thương lượng hơn. Ma-du dường như đã phát hiện một thế mạnh của riêng mình nên vui vẻ chia sẻ. Nếu có một ngày như vậy, anh ấy muốn hợp tác nhất với Jong-jin. Eun-gyeon nghe điều này thì chợt nhớ đến cuộc phỏng vấn của Jong-jin ở năm 2023. Vào thời điểm đó, Jong-jin và Ma-du đã làm việc cùng nhau được nhiều năm. Trong cuộc phỏng vấn, Jong-jin đã nói về các thành viên cũ trong ban nhạc của mình. Trong buổi diễn tập kỷ niệm, một thành viên đã gặp tai nạn và bị thương rất nặng khiến ban nhạc tan rã. Người duy nhất còn tiếp tục đam mê của mình là anh ta và Ma-du. Khi nghĩ về điều này, Eun-gyeon hiểu ngay lập tức, nếu không có sự xuất hiện của anh thì Jong-jin chính là thành viên của ban nhạc này. Và tai nạn mà Jong-jin nói đến đã thực sự xảy ra. Nói cách khác, vụ tai nạn đã khiến bố anh bị khiếm thính sẽ diễn ra vào buổi diễn tập ngày mai. Eun-gyeon kinh hãi liếc nhìn Ji-chan rồi vội chạy đến bể bơi gọi điện và hỏi ông chủ cửa hàng nhà kia, nhưng điện thoại hoàn toàn không thể kết nối được. Ji-chan và những người trong đội nhạc ăn uống no nê không biết chuyện gì đã xảy ra. Khi chia tay ở ngã tư, một trong những thành viên là Hyun-jun dường như đang có điều gì đó muốn che giấu. Hóa ra Hyun-jun từng là cánh tay phải của một trùm băng đảng, nhưng sau này anh không muốn sống cuộc sống như vậy nữa nên tự nguyện rời nhóm. Điều này đã khơi dậy lòng căm thù của tên cầm đầu nên hắn quyết tâm muốn trả thù Hyun-jun. Mấy hôm trước, Hyun-jun đã cứu một học sinh trung học bị bắt nạt từ băng đảng. Không ngờ hành vi như vậy lại khiến tên cầm đầu tức giận hơn. Đối phương thề sẽ giáng cho Hyun-jun một đòn chí mạng vào thời điểm hắn kiêu ngạo nhất. Để tránh xảy ra tai nạn, Eun-gyeon cầu xin Ji-chan hủy buổi tập ngày mai. Nếu Ji-chan nhất quyết tham gia thì chỉ cần không xuất hiện là được. Nhưng Ji-chan đã chuẩn bị rất lâu rồi. Anh không muốn từ bỏ bất kỳ cơ hội nào được đứng trên sân khấu cùng các đồng đội của mình. Thấy Eun-gyeon cố gắng thuyết phục mình, Ji-chan nghi ngờ anh có động cơ không tốt. Anh chuyên phá hủy những việc làm tốt của Ji-chan. Vì vậy dù thế nào đi chăng nữa, Ji-chan cũng nhất định sẽ tham gia buổi diễn tập ngày mai. Eun-gyeon tuyệt vọng, anh không còn lựa chọn nào khác ngoài nhờ Eun-ju giúp đỡ. Eun-ju cũng muốn biết lý do tại sao anh lại làm điều này, nhưng cô thấy Eun-gyeon có điều gì đó muốn giấu mình nên không tiếp tục gặng hỏi anh. Cô yêu cầu Eun-gyeon đồng ý với hai điều kiện. Đầu tiên, bí mật mà Eun-gyeon đang giấu khi nào đến lúc thích hợp thì phải kể cho cô nghe. Thứ hai, sau khi mọi việc xong xuôi hãy đi xem một bộ phim cùng với cô. Eun-gyeon sẵn sàng đồng ý. Sáng sớm ngày hôm sau, Eun-ju lấy cớ chụp lại ảnh cá nhân mời Ji-chan đi đến một hòn đảo nhỏ. Ji-chan lo lắng rằng anh sẽ không thể đến buổi tập vào lúc 3 giờ chiều. Eun-ju hứa là buổi chụp sẽ kết thúc trước lúc đó. Nghe vậy, Ji-chan liền thở phào nhẹ nhõm. Khi đến nơi, Ji-chan cảm thấy vui sướng với cảm giác ở một mình cùng thần tượng. Nhưng thật không ngờ người xuất hiện lại là Eun-gyeon. Anh thú nhận mục đích của mình là ngăn cản Ji-chan tham gia buổi diễn tập hôm nay. Bây giờ họ phải đợi đến 6 giờ chiều mới có thuyền về. Nhưng Ji-chan quyết tâm phải trở về trước 3 giờ dù có phải thuê thuyền đi nữa. Để khiến Ji-chan thay đổi ý định, Eun-gyeon không ngần ngại nói rằng mình đến từ tương lai và anh là con trai của Ji-chan ở tương lai. Thậm chí Eun-gyeon còn biết số phận tương lai của Ji-chan. Ji-chan sẽ bị thương vì buổi tập hôm nay. Tai nạn này sẽ thay đổi cuộc đời anh. Vì thế Eun-gyeon phải ngăn cản việc đó lại. Ji-chan cảm thấy lời mình đang nghe là ảo tưởng. Anh nghĩ Eun-gyeon có vấn đề về thần kinh mà đưa cốt truyện của cuốn tiểu thuyết thành hiện thực. Ji-chan nhất quyết muốn rời đi. Eun-gyeon đe dọa Ji-chan, nếu anh ấy nhất quyết muốn rời đi, Eun-gyeon sẽ nhảy xuống biển ngay lập tức. Ji-chan chỉ nghĩ Eun-gyeon đang nói đùa, cho đến khi một tiếng động vang lên từ phía sau. Sau đó anh mới biết rằng những gì Eun-gyeon nói là thật. Ji-chan ngay lập tức nhảy xuống nước cứu Eun-gyeon. Anh không thể chịu đựng được việc Eun-gyeon làm hại chính mình nên đồng ý bỏ lỡ buổi diễn tập. Nghe những lời nói này, Eun-gyeon cuối cùng cũng yên tâm. Lúc này các thành viên còn lại đang cố câu giờ với ban tổ chức. Họ tin rằng Eun-gyeon và Ji-chan chắc chắn sẽ đến. Tuy nhiên ban tổ chức vẫn hủy bỏ tư cách diễn tập của họ và mọi người bị kéo khỏi sân khấu. Thật bất ngờ, họ vừa rời đi thì thiết bị đèn trên đầu liền bất ngờ rơi xuống. Eun-gyeon và Ji-chan lúc này cũng về đất liền. Khi Eun-gyeon bước đến cửa nhà, anh chợt nhớ ra lời hứa đi xem phim cùng Eun-ju. Anh tức tốc chạy tới nhà cô. Cả hai nắm tay nhau đến rạp chiếu phim. Trong lúc trò chuyện, Eun-ju tình cờ nhắc tới trò chơi con mực. Eun-gyeon bối rối bởi vì trò này vẫn chưa xuất hiện vào năm 1995. Đúng lúc này, tiếng máy nhắn tin cắt ngang dòng suy nghĩ của anh. Eun-gyeon gọi lại tin nhắn thì nhận được tin Ji-chan và những người khác đã đến buổi diễn tập. Eun-gyeon lao như điên đến nơi diễn tập. Anh hy vọng có thể ngăn chặn tai nạn xảy ra kịp thời. Hóa ra sau khi Ji-chan trở về đã bị các thành viên trong ban nhạc giữ lại chất vấn. Đúng lúc này, bà nội nhờ Ji-chan đi giao bánh bao cho bạn của bà hiện là bảo vệ trường học. Rất nhanh ban nhạc đã hối lộ nhân viên bảo vệ bằng một đĩa bánh bao để có được chìa khóa phòng tập. Họ muốn có một buổi tập một mình. Ji-chan và ba người còn lại hát một cách chân thành trên sân khấu. Đúng lúc này, tên cầm đầu băng đảng không mời mà đến cùng với một nhóm người. Vụ tai nạn buổi chiều không phải là ngẫu nhiên mà là do tên cầm đầu đã sắp xếp. May mắn thay, Eun-gyeon và Ji-chan vắng mặt nên các thành viên thoát khỏi thảm họa. Đám côn đồ ào ạt lao tới, hai bên cùng nhau chiến đấu. Trong cuộc chiến, Ji-chan nhanh nhẹn hạ gục nhiều người khác. Tên cầm đầu đã nhìn thấy điều này nên chộp lấy cây gậy từ phía sau và đánh vào đầu Ji-chan. Ji-chan đột nhiên cảm thấy choáng váng. Eun-gyeon lao vào thì nhìn thấy Ji-chan bị thương. Eun-gyeon hoàn toàn mất trí. Anh tóm cổ tên trùm băng đảng và cảnh cáo hắn không được đụng vào Ji-chan. Đúng lúc này cảnh sát đến. Tên cầm đầu vội bỏ trốn cùng người của mình.
Eun-gyeon lao tới và bế Ji-chan lên hỏi rằng anh có còn nghe thấy những gì Eun-gyeon nói không. Ji-chan liền trả lời tôi có nghe rõ. Sau khi chắc chắn rằng bố mình vẫn ổn, sự lo lắng của Eun-gyeon cuối cùng cũng được buông bỏ. Mọi người dọn dẹp phòng tập, sau đó đến suối nước nóng để tắm rửa sạch mọi vết bẩn. Sau khi tắm xong, quy trình chăm sóc da của Eun-gyeon và Ji-chan hoàn toàn giống nhau, cộng với hành động của Eun-gyeon để ngăn mình gặp tai nạn, mọi thứ không khỏi khiến Ji-chan nghi ngờ. Có lẽ hai người thật sự có quan hệ cha con. Mối lo sợ đã được giải quyết. Eun-gyeon liền nói dối rằng bố mẹ anh không cho anh chơi trong ban nhạc, vì vậy anh chỉ chọn cách bỏ nhà đi. Gần đây bố mẹ anh biết được ngày diễn tập và lên kế hoạch ép anh đi du học, thế nên Eun-gyeon không còn lựa chọn nào khác ngoài việc hủy bỏ buổi diễn tập. Ji-chan tin đó là sự thật thì không còn câu hỏi nào nữa. Sau đó Eun-gyeon chợt nhớ lại hôm qua mình đã để Eun-ju một mình ở rạp chiếu phim. Anh vội vàng chạy đến nhà Eun-ju để cầu xin sự tha thứ. Vì những trải nghiệm của cô từ thời thơ ấu đến khi trưởng thành nên Eun-ju rất ghét bị bỏ rơi. Đêm qua cô lại trải qua cảm giác này. Cô không thể tha thứ cho hành vi của Eun-gyeon. Và lúc này tinh thần của Eun-gyeon bị tụt dốc. Anh buộc mình phải vui lên. Bây giờ nhiệm vụ của anh vẫn chưa hoàn thành. Anh muốn quay lại với bố mẹ mình. Eun-gyeon trở về nhà trong nhưng mẹ kế của cô đã ra lệnh cho anh phải chuyển đi ngay lập tức. May mắn thay ông ngoại đã quay lại kịp thời. Ông trách mắng mẹ kế đồng thời gia hạn thỏa thuận ban đầu đã ký với Eun-gyeon. Ông quyết định để Eun-gyeon ở lại thêm 1 tháng nữa, nhưng điều kiện là trong phải mỉm cười trước mặt ông ngoại. Ngày tiếp theo Eun-gyeon và trong cùng gặp Eun-ju. Eun-gyeon lại đuổi theo để giải thích với cô. Anh thậm chí còn muốn kể bí mật về việc du hành thời gian của mình. Nhưng Eun-ju đã nói với anh về chuyện bố mẹ cô ly hôn từ rất sớm. Cô tưởng mình là một đứa trẻ được yêu thương, nhưng sau này cô mới biết bố rất tốt với cô vì ông không muốn trở thành người bỏ rơi con cái trong mắt người khác. Mẹ cô coi cô như một vật trang trí để tô điểm cho cuộc đời của bà. Cô ghét trở thành con rối hay chiến lợi phẩm của người khác. Bây giờ Eun-gyeon chính là loại người như vậy trong mắt cô. Eun-gyeon không thể tranh cãi. Anh muốn biết liệu Eun-ju có chọn Ji-chan không. Sau khi nghe những lời của Eun-gyeon, Eun-ju rời đi không ngoảnh lại. Trong cũng đang chú ý đến sự lựa chọn của Eun-ju. Cô đã nghĩ Eun-ju sẽ chọn Eun-gyeon mà không do dự. Nhưng Eun-ju tức giận nên đã đi ngược lại trái tim của mình và nói rằng cô ấy sẽ chọn Ji-chan. Trước giờ lên sân khấu biểu diễn, ban nhạc dưa hấu bắt đầu đi khắp nơi mời gọi khán giả. Ji-chan nhìn thấy trong khi đang ở trên xe liền hào hứng lao tới. Trong đặc biệt đến đây để tặng quà cho Ji-chan. Đó là chiếc gảy guitar do cô tự làm. Ji-chan vui vẻ liên tục mời trong đến xem buổi biểu diễn. Trong gật đầu nhưng trái tim cô đang nói lời tạm biệt với Ji-chan. Cô biết sau đêm nay Ji-chan sẽ thuộc về Eun-ju nên chẳng còn lý do gì để cô ở lại với Ji-chan nữa. Ji-chan nhận được sự bảo đảm của trong liền rời đi một cách vui vẻ. Anh không hề biết rằng trong đã bật khóc sau khi quay người rời đi. Lúc này Eun-ju cũng xuất hiện trước mặt các thành viên ban nhạc. Mọi người cùng cổ vũ và chơi trò chơi quanh Eun-ju. Eun-ju đã cười đùa với mọi người nhưng cố tình bỏ mặc không quan tâm đến Eun-gyeon. Eun-gyeon cảm thấy khó chịu nhìn Eun-ju cười sảng khoái dưới nắng. Tim Eun-gyeon lại loạn nhịp mất kiểm soát. Đồng hồ đang đếm ngược. Các thành viên hào hứng, chỉ có Eun-gyeon là không vui. Đối với kế hoạch hiện tại, nếu anh muốn Ji-chan và Eun-ju chia tay nhau, anh chỉ có thể thắng Ji-chan trên sân khấu. Vì vậy anh đã bảo Ji-chan hãy đấu một trận thật sự với mình. Buổi biểu diễn chính thức bắt đầu. Giọng hát có hồn của Ji-chan và kỹ năng chơi guitar cực đỉnh của Eun-gyeon khiến khán giả cổ vũ nhiệt tình. Eun-ju đã sốc khi nghe tên bố mình. Sau đó cô mới biết rằng bố cô cũng từng là thành viên của một ban nhạc khi còn trẻ. Nghĩ lại lời mẹ nói về nét độc đáo của mối tình đầu, cô chợt nhận ra mối tình đầu của mẹ không phải Ji-chan cũng không phải Eun-gyeon, mà chính là bố cô khi còn trẻ. Biết được sự thật, Eun-ju không khỏi bất ngờ. Cô ngồi trên bậc thềm và khóc. Lúc này người chú ở cửa hàng nhạc cụ đến xem biểu diễn đã phát hiện cô và gọi tên Se-kyung. Hóa ra chủ cửa hàng nhạc cụ chính là bố ruột của mẹ Eun-ju khi còn trẻ. Đó là ông ngoại của cô ở hiện tại. Nhưng Eun-ju chưa bao giờ gặp ông ngoại nên nghĩ rằng đối phương nhận nhầm người. Buổi biểu diễn của ban nhạc dưa hấu đã đi đến trạm cuối. Ji-chan thông báo màn kết bài hát cuối cùng dành tặng một cô gái đặc biệt. Nhưng khi nhìn xuống sân khấu, anh lại không thấy người mình đang tìm. Anh nhanh chóng tỉnh táo lại và để buổi biểu diễn kết thúc thành công. Eun-gyeon muốn biết tại sao Eun-ju lại bỏ đi giữa chừng liền đi tìm Eun-ju ngay sau buổi diễn. Những người còn lại thì ăn tối cùng nhau. Ji-chan luôn thẫn thờ. Đồng đội cho rằng anh buồn vì Eun-ju ra đi không lời từ biệt. Nhưng điều khiến Ji-chan bận tâm là trong không đến. Ji-chan muốn biết chuyện gì đã xảy ra với trong nên anh đã gửi cho cô hết bản fax này đến bản fax khác. Anh nói sẽ đợi trong ở tầng dưới và mong được gặp cô. Trong liền ra ngoài. Cô tưởng buổi biểu diễn đã kết thúc và Ji-chan đã đến với Eun-ju. Để không cảm thấy mình thua cuộc, trong như một con sói bị thương thu mình lại. Cô đã nói rất nhiều điều tổn thương trái với ý muốn của mình. Ji-chan muốn cô thừa nhận tình cảm của cô dành cho mình. Thế nên anh đã hỏi trong tại sao cô lại giúp anh trong thời gian này. Tại sao cô muốn hai người làm bạn? Tại sao cô lại nói thích anh? Trong sợ ở lại lâu hơn và giả vờ thờ ơ thì cô sẽ bị đánh bại. Thế là cô đưa tờ giấy viết vài dòng cho Ji-chan. Cô đã quyết định chôn vùi một mối tình thầm kín khó quên của mình. Trong đau lòng khóc lớn, còn Ji-chan đọc đi đọc lại tờ giấy mà trong đưa cho mình. Cô viết sau này mong cả hai đừng gặp lại nhau. Dù sao thì họ cũng đến từ những thế giới khác nhau. Nhìn lại miếng gảy đàn dưa hấu trên ngực, Ji-chan cảm thấy chua chát và buồn bã. Lúc này Eun-gyeon đang chờ đợi Eun-ju về. Anh xin lỗi cô lần nữa về những hành động của mình.
Bây giờ Eunju đã tìm được câu trả lời. Nghĩ lại những gì cô đã làm trong thời gian này, chắc hẳn nó đã gây ra rất nhiều rắc rối cho Eungeon. Cô quay sang Eungeon và nói cho anh biết cô sẽ không chọn một trong hai chàng trai. Tương lai bọn họ không cần phải gặp lại. Dù sao đi nữa cô và Eungeon cũng sẽ ở hai thế giới khác nhau. Eungeon tràn ngập sự thất vọng. Trên đường về anh nghe thấy tiếng nhạc quen thuộc phát ra từ cửa hàng nhạc cụ. Anh bước đến cửa hàng, sau đó ngồi xuống và nói ra suy nghĩ của mình. Ông chủ lắng nghe tâm tư vướng mắc của Eungeon và Eunju. Sau đó ông nói với Eungeon rằng đó là tình yêu. Eungeon cười cay đắng. Đơn giản là không có cách nào để vượt qua vực thẳm. Từ một thế giới khác những người chênh lệch tuổi tác lại yêu nhau. Ông chủ cửa hàng nhạc cụ bảo với anh rằng tình yêu không có giới hạn và hãy làm theo trái tim của mình. Khi Eungeon về nhà, anh tình cờ biết được Eunju sắp quay lại Mỹ. Để giữ Eunju lại, Eungeon lao ra đường dưới trời mưa to để bắt xe. Giờ phút này cuối cùng Eungeon cũng hiểu được cảm giác yêu một người là như thế nào. Sau đó Eunju vội đến sân bay nhưng bị chặn lại. Cô muốn trở về Mỹ để xác nhận xem mối tình đầu của mẹ có phải là bố hay không. Nhưng cô nhận ra mình không thể tìm được đường quay lại. Eunju ngồi một mình dưới trời mưa khóc lớn. Đúng lúc này Eungeon bất ngờ xuất hiện. Eunju vừa khóc vừa phàn nàn rằng cô sợ mình sẽ không bao giờ quay trở lại nữa. Eungeon hứa sẽ tìm cách giúp đỡ cô cho dù có chuyện gì xảy ra. Eungeon cũng nói hai người đến từ những thế giới khác nhau, nhưng điều đó không quan trọng mà quan trọng bạn là ai. Vì thế hãy ở bên nhau nhé. Eungeon giữ Eunju lại thành công. Khi đưa Eunju về nhà, cô ngủ gục trên vai anh. Eungeon ân cần yêu cầu bác tài đi vòng thêm 2 vòng nữa cho đến khi Eunju tỉnh dậy. Khi lấy vali, Eungeon chợt nhìn thấy cái tên viết trên đó không phải Sekyung mà là Eunju. Anh lầm tưởng mình bị lóa mắt nên không quan tâm đến nó. Trước khi chia tay, Eunju mời Eungeon đến nhà ăn mì gói. Eunju xách vali đi lên lầu. Chiếc vali vô tình lăn xuống. Tai nghe Bluetooth rơi ra khỏi hộp. Eungeon vô tình nhìn thấy thứ gì đó không phải của năm 1995 nên thoáng chốc bối rối. Eunju đi nấu mì ăn liền trong bếp, còn Eungeon giúp cô mang hành lý vào phòng. Anh nhìn thấy một dòng chữ lớn trong phòng: những thành viên ban nhạc mà mẹ tôi yêu quý năm ấy. Eungeon nghĩ về ý nghĩa của dòng chữ này. Anh vô tình đẩy lọ thuốc an thần trên bàn xuống đất. Eungeon nhặt lọ thuốc lên. Đúng lúc này tiếng kêu của Eunju vang lên từ tầng dưới. Thì ra vì là người mới vào bếp nên cô không quen với việc nấu nướng. Eungeon liền giúp đỡ Eunju làm món bánh rán hấp dẫn. Hai người vừa ăn vừa vui vẻ cười đùa. Sau bữa ăn, Eunju xác nhận lại vừa rồi Eungeon hứa sẽ giúp cô tìm đường về nhà, điều đó có phải là thật. Eungeon nhầm tưởng về việc giúp Eunju quay về Mỹ, liền đồng ý với yêu cầu của cô. Nhưng nó sẽ mất nhiều thời gian bởi vì bằng cách này anh mới có thể ở bên cô lâu hơn. Eungeon trở về nhà. Anh vô tình phát hiện hai mặt trăng lại xuất hiện trên bầu trời. Cùng lúc đó ông chủ nhạc cụ lại gọi điện đến. Ông chủ bảo anh cuộc hành trình của anh đến đây sắp kết thúc. Lần tới khi hai mặt trăng xuất hiện, cánh cửa kết nối hai thế giới sẽ được mở ra. Đó là cơ hội duy nhất của anh trở lại năm 2023. Ngày hôm sau, Eunju đặc biệt tới gặp Ji-chan. Trước hết cô xin lỗi vì đã bỏ đi giữa buổi. Eunju định nói với anh rằng cô đã đưa ra lựa chọn của mình. Không ngờ vừa mở miệng cô đã bị Ji-chan ngắt lời. Trong những ngày qua anh đã nhận thấy rằng Eunju thích Eungeon. Bây giờ anh nghe lời thú nhận của Eunju thì cảm thấy nhẹ nhõm trong lòng. Hoàn thành buổi biểu diễn kỷ niệm trường đồng nghĩa với việc ban nhạc sẽ bị giải tán. Ji-chan có chút không muốn từ bỏ. Anh không ngờ hạnh phúc lại đến đột ngột như vậy. Hiệu trưởng gọi các thành viên lên văn phòng. Ông yêu cầu họ đại diện cho trường trong cuộc thi ban nhạc tại trường. Ông còn ra lệnh ban nhạc phải sáng tác một bài hát để đánh bại kẻ thù truyền kiếp của thầy hiệu trưởng. Các thành viên ngay lập tức báo tin vui cho Eungeon. Eungeon có vẻ lo lắng. Anh đang gặp khó khăn trong việc làm thế nào để lên tiếng về việc Eunju thích mình với Ji-chan. Eungeon đã chủ động gọi cho Ji-chan để thú nhận, nhưng Ji-chan đã nói chuyện Eunju đã đến tìm mình và thú nhận điều đó. Ji-chan cũng là một người trưởng thành, đủ hiểu mọi chuyện đang diễn ra và vẫn muốn làm anh em tốt với Eungeon. Nghe vậy Eungeon hoàn toàn nhẹ nhõm. Anh tự hào rằng người bố 18 tuổi của anh ngầu hơn anh tưởng tượng. Sau khi trở về nhà, Eungeon mời Trong Á tiếp tục làm nhà thiết kế của ban nhạc nhưng Trong Á từ chối. Cô biết rằng Eungeon đã cố kết nối cô và Ji-chan trong khoảng thời gian này, nhưng từ giờ trở đi cô không muốn được giúp đỡ thêm nữa. Cô muốn bước đi trên con đường riêng của mình trong cuộc sống. Eungeon nhẹ nhõm nhìn mẹ. Anh phải thừa nhận rằng người mẹ 18 tuổi của mình đang dần trở nên mạnh mẽ hơn. Mọi thứ đang đi đúng hướng. Thật tiếc là anh không có nhiều thời gian ở lại đây. Eungeon đang dọn dẹp bể bơi ở trường thì chợt cảm thấy buồn khi sắp phải trở về năm 2023. Anh tình cờ gặp Eunju đang trốn học. Hóa ra là giáo viên yêu cầu Eunju chơi đàn cello. Nhưng Eunju không thể vượt qua được nỗi sợ bên trong nên lại trốn thoát. Eungeon không thuyết phục cô quay lại đối mặt. Thay vào đó anh kéo Eunju cùng nhau rời đi. Hai người trốn tường ra ngoài và vui đùa vui vẻ trên đường phố như những cặp đôi bình thường đang hẹn hò. Sau một ngày tuyệt vời, Eungeon đưa Eunju về nhà. Trước khi rời đi, Eungeon lấy lọ thuốc an thần ra hỏi Eunju có điều gì khó nói không. Eunju lại một lần nữa nhớ lại quãng đời bị mẹ dùng làm công cụ biểu diễn. Biểu diễn đàn cello lúc đó là vực thẳm đau đớn đối với cô. Nó khiến cô bị mất thính giác trong thời gian ngắn trên sân khấu. Kể từ đó cô dựa vào thuốc an thần để ngủ. Eungeon muốn giúp Eunju mở nút thắt trong lòng. Anh cũng tiết lộ cảm xúc thật của mình. Eungeon sẽ không ép cô phải giả vờ hạnh phúc. Anh chỉ mong thỉnh thoảng anh có thể là đơn thuốc của cô. Khi về đến nhà, cô mở thuốc an thần mới phát hiện số thuốc bên trong đã biến thành những viên kẹo nhiều màu sắc.
Eunju đã ăn một viên kẹo, đó là vị ngọt cô chưa từng thử qua. Mặt khác, Ji Chan muốn đích thân mời Trong đến trại sáng tạo, như những bản fax anh gửi đi luôn bị rút lại và vò nát. Ji Chan nhìn những cuộn giấy ném khắp phòng, anh vẫn không đủ can đảm để thổ lộ tình cảm của mình. Ngày hôm sau, Ji Chan vô tình nhìn thấy Trong đi trên đường liền đuổi theo. Nhìn thấy một chiếc ô tô đang chạy tới phía sau Trong Ji Chan nhanh chóng chạy tới và yêu cầu tài xế đợi một lát, đợi cho đến khi Trong đi qua an toàn rồi mới cho tài xế đi. Sau đó anh vội vàng chạy theo phía sau Trong và nhìn thấy cô đang cho mèo hoang ăn. Trong còn nói chuyện nhẹ nhàng với mèo hoang bằng ngôn ngữ ký hiệu. Sau đó anh thấy Trong đang vẽ tranh một cách nghiêm túc trong phòng tranh. Mặt trời chiếu xuống cô gái trước mặt tựa như một thiên thần thuần khiết khiến người ta không thể rời mắt. Trong bị một cậu bé hư bắt chuyện khi đang ăn ở cửa hàng tiện lợi. Sau khi phát hiện cô không nghe được, hắn càng trở nên vô lương tâm muốn đùa giỡn với cô. Trong sợ đến mức rùng mình. Đúng lúc đó Ji Chan xuất hiện và cho hắn một bài học. Sau đó hai bên đã đến đồn công an. Bởi vì lời khai không nhất quán nên cảnh sát không thể để Ji Chan và Trong rời đi. Khi bà nội Ji Chan tới, cảnh sát cho biết chỉ sau khi tìm được nhân chứng sự việc thì bà mới được đưa hai đứa trẻ đi. Bà nội nhanh chóng tìm ra người đã chứng kiến sự việc và thành công đưa Trong và Ji Chan ra khỏi đồn cảnh sát. Thấy Ji Chan rất quan tâm đến Trong bà nói với Ji Chan phải phân biệt giữa thích và cảm thông, đừng bao giờ làm tổn thương ai đó vì sự cảm thông của mình. Ji Chan trầm ngâm sau khi nghe điều này. Ngày hôm sau, Ji Chan gọi Eun đến và hỏi Eun tại sao lại ở nhà Trong nhưng không bảo vệ được cô. Sau đó Eun mới biết rằng Trong đã gặp kẻ xấu trên đường. Ji Chan yêu cầu Eun bù đắp lỗi lầm của mình và giúp anh hẹn hò với Trong Lúc này Trong đang cân nhắc xem có nên nói với Ji Chan hay không. Cô hắt hủi anh vì muốn Ji Chan ở bên Eunju. Đang suy nghĩ thì Trong đã nhận được fax từ Eun. Anh yêu cầu cô đến phòng tập ngay lập tức, nếu không Ji Chan sẽ tìm chàng trai hư kia để giải quyết ân oán. Trong chạy vội đến phòng tập. Cô phát hiện rằng Ji Chan là người duy nhất đang ở bên trong. Ji Chan cuối cùng đã ngừng che giấu cảm xúc của mình mà đã viết ra một quyển sổ. Đầu tiên anh nói rằng cô là người muốn làm bạn của anh, là người đã tỏ tình anh. Ji Chan đã định hát tặng Trong nhân ngày kỷ niệm thành lập trường. Kết quả là cô đã không đến, nên Ji Chan không còn lựa chọn nào khác ngoài việc hát cho cô nghe ở đây. Sau đó Ji Chan đứng trên sân khấu hát và thể hiện bằng ngôn ngữ ký hiệu. Đây là bài hát độc nhất vô nhị trên thế giới dành riêng cho cô gái trong lòng anh. Trong không thể kiểm soát được cảm xúc đang trào dâng trong mình. Cô bước tới ôm lấy Ji Chan. Hai trái tim cuối cùng cũng đến gần nhau và nương tựa vào nhau. Eun nhìn thấy cảnh này ngoài cửa mỉm cười nhẹ nhõm. Mục đích ban đầu đến đây của anh cuối cùng cũng đạt được. Ngày hôm sau, các thành viên ban nhạc đã cùng nhau tham gia trại sáng tạo. Eun cùng Eunju, Ji Chan cùng Trong xuất hiện trước mặt mọi người. Các bạn trẻ bắt đầu hành trình dũng cảm theo đuổi ước mơ của mình. Trên xe lửa, các thành viên ban nhạc tụ tập quanh Ji Chan và Trong để học ngôn ngữ ký hiệu. Eunju từng là nữ thần của trường nhưng giờ đây không còn ai ngưỡng mộ cô cả. Eun ngay lập tức hứa với Eunju mình sẽ đối xử tốt với cô trong tương lai. Eunju nói với Eun cô quyết định bước ra khỏi bóng tối sống một cuộc sống thật vui vẻ. Đồng thời Eunju muốn Eun ở bên cô mọi lúc. Nói xong cô đứng dậy đi vào nhà vệ sinh. Eun nghe thấy tiếng rung của điện thoại di động. Đó là một cuộc gọi nhỡ từ ông chủ. Anh nhấc điện thoại lên tìm tới chỗ có tín hiệu. Cùng lúc đó Eunju cũng nghe thấy tiếng điện thoại di động trong phòng vệ sinh. Cô bất ngờ khi nhìn thấy chiếc điện thoại di động cô đã vứt vào thùng rác. Eunju lập tức trả lời điện thoại. Bên kia là ông chủ cửa hàng nhạc cụ. Ông chủ nói với cô rằng khi hai mặt trăng xuất hiện trên bầu trời, hai thế giới sẽ được kết nối. Ngày đó là lúc cô phải quay về. Nếu cô không quay lại, cô sẽ bị mắc kẹt ở đây mãi mãi. Sau đó ông chủ báo cho cô một số tin nóng hổi. Cô có một người bạn đồng hành sẽ cùng cô trở về. Ông cũng nói rằng có thể người đó đang ở rất gần cô. Eunju muốn tiếp tục hỏi nhưng phát hiện điện thoại của mình bị mất sóng. Để tìm tín hiệu, cô cầm điện thoại di động đến lối đi. Thật bất ngờ cô lại đụng phải Eunju, người cũng đang cầm điện thoại di động của mình. Người du hành thời gian mà ông chủ nói đến và trợ thủ mà ông chủ nói đến chính là hai người họ. Thật tình cờ khi Ji Chan đến nhìn thấy những chiếc điện thoại thông minh trong tay họ. Đúng lúc này Ji Chan đi tới muốn xem có gì mới. Eun vì tránh Ji Chan đang đến gần, liền vội vàng kéo Eunju ra khỏi tàu. Hai người ngồi xuống và trao đổi chi tiết về nhau. Eun nói về việc mình là con trai của Ji Chan và Trong vì để cha mẹ xích lại gần nhau hơn, đồng thời ngăn chặn bố mình gặp tai nạn nên anh mới đến đây. Eunju thú nhận mình là con gái của Se Kyung. Cô đến đây vì mối tình đầu của mẹ. Cô muốn ngăn cản bố mẹ ở bên nhau. Sau khi giải thích chi tiết, hai người chợt nhận ra hai người bằng tuổi và hai người là cuộc đấu giữa ông Seter và bà Cát Tình Duyên. Ji Chan tìm xe đón hai người tới nơi cắm trại. Hóa ra người tới là ông chú của cửa hàng nhạc cụ. Đó chính là cha ruột của Se Kyung. Eunju nhìn thấy nhưng không nhận ra nên liền chào ông. Trên đường đi, ông chú cứ nhìn trộm vào gương chiếu hậu. Khi bị Eunju phát hiện, ông lập tức quay lại. Cô nhớ lần cuối cùng người chú này nhìn thấy cô đã gọi tên Se Kyung. Ngay lập tức cô có linh cảm rằng người này chắc chắn biết mẹ cô. Sau khi hội tụ, các thành viên liền vắt óc nghĩ ra lời bài hát. Lúc này Eunju có một gợi ý. Cô đã đọc một đoạn giai điệu bài hát từ năm 2023. Eun sợ hãi đến mức nhanh chóng kéo cô đi và dặn dò cô đừng cư xử kỳ lạ. Trong vẽ tranh một mình bên bờ sông. Ji Chan sợ cô sẽ buồn chán nên mang mèo con đến chơi với cô. Trong muốn đặt tên cho chú mèo con dựa trên đặc điểm khuôn mặt của nó. Điều này thuận tiện hơn khi thực hiện cử chỉ. Ngôn ngữ ký hiệu.
và biệt danh cô đặt cho Ji Chan là giọng nói lấp lánh, bởi vì cô có thể cảm nhận được giọng hát ngọt ngào của anh. Trong hy vọng Ji Chan sẽ không lo lắng cho cô và tập trung vào việc tạo ra âm nhạc. Trong cũng có việc phải làm của riêng mình. Cô không có cảm giác cô đơn hay xa lạ. Ji Chan nghe Trong nói vậy thì vô cùng cảm động. Anh không thể kiểm soát được cảm xúc của mình nữa. Với sự khuyến khích của Trong Ji Chan tràn đầy cảm hứng. Sau khi thảo luận cùng ban nhạc, bọn họ đã hoàn thành việc sáng tác bài hát chỉ trong một đêm. Ngày hôm sau, các thành viên bắt đầu tập luyện bài hát mới. Giai điệu đẹp và ca từ sâu lắng đã thể hiện một giấc mơ chỉ thuộc về họ. Buổi diễn tập đã hoàn tất, các chàng trai và cô gái vui chơi trên bãi biển. Khung cảnh được bao quanh bởi tình bạn, tình yêu và tình cảm gia đình tạo nên một bức tranh đẹp và hài hòa. Tới giờ ăn, ông chú đã mời họ thưởng thức thịt nướng. Những người khác chỉ được một phần nhưng riêng Eunju lại được 2 phần. Rõ ràng là có sự phân biệt ở đây. Ngày hôm sau, trại sáng tạo 2 ngày 1 đêm kết thúc. Ji Chan cổ vũ mọi người vào ngày thi đấu họ phải đánh bại đối thủ của mình và giành vị trí đầu tiên. Eungeon muốn về nhà với Trong nhưng lại bị Eunju kéo đi. Cô nháy mắt với anh phải tạo cơ hội cho cha mẹ được ở một mình. Ji Chan đưa Trong đến trước cửa nhà. Cả hai bất đắc dĩ phải chia tay. Ji Chan nói với Trong rằng nếu ai đó bắt nạt cô lần nữa cô phải nói với anh ngay. Nếu xung quanh chỉ có điện thoại công cộng, cô chỉ cần gõ vào tai nghe 2 lần 3 lần 2 lần. Bằng cách đó anh sẽ biết nó có ý nghĩa gì. Trong hiểu và thực hiện lại điều đó trên bàn tay của anh. Lúc đó Ji Chan mới nhẹ nhõm nói lời tạm biệt với cô. Nhưng ngay khi anh quay lại, mẹ kế của Trong đột nhiên nhìn thấy hai người ra ký hiệu ngôn ngữ với nhau. Bà cũng biết được chuyện hai người họ đánh nhau với những học sinh khác. Mẹ kế tức giận mắng Trong vì không vâng lời. Sau đó bà chuẩn bị cho Trong một bài học. Trong không muốn chịu đựng nữa. Cô tát mẹ kế và cảnh báo bà ta. Ở nhà không ai trái lệnh của bà bởi vì họ là người hầu, là nô lệ được bà mua bằng tiền. Trong nhanh chóng chạy về phòng và gửi fax cho Ji Chan để cầu cứu, nhưng nó đã bị mẹ kế xé nát. Nó giống như bức thư đau khổ mà cô viết cho bố. Ký ức tuổi thơ của Trong hiện về trong tâm trí. Lúc đó cô bé chạy xuống lầu và hét lên gọi bố, nhưng mẹ kế đã lừa dối bố cô và nói rằng đó là cách để dạy cô nói. Chỉ bằng cách này Trong mới có thể phát ra âm thanh. Bố tin điều đó nên chỉ đứng nhìn con mình đang khóc lóc và bị bắt đi. Lúc này Eungeon vẫn chưa biết mẹ mình đang phải trải qua chuyện gì. Cho dù anh đã đạt mục tiêu ngăn chặn thành công tai nạn của bố mình, nhưng vẫn còn một nhiệm vụ khó khăn, đó là làm mẹ anh cười từ tận đáy lòng trước mặt ông ngoại. Sau khi trở về nhà, Eungeon nhận thấy người hầu có vẻ hoảng sợ. Anh hỏi Trong ở đâu thì người giúp việc nói rằng Trong ra ngoài tham gia lớp học, không có ở nhà. Eungeon đến phòng Trong anh nhìn thấy chiếc máy fax bị ném xuống đất. Eungeon nhanh chóng nhận ra có chuyện gì đó đã xảy ra với Trong Anh đe dọa người hầu nếu không nói sự thật anh sẽ báo cảnh sát. Khi tìm thấy Trong anh vô cùng đau lòng trước ánh mắt bất lực của mẹ. Eungeon phớt lờ sự ngăn cản của mẹ kế, quyết tâm đưa Trong rời đi. Anh thề sẽ tiết lộ bộ mặt thật của mẹ kế khi bố của Trong trở về, trả lại tất cả những tổn hại mà Trong phải chịu. Nói xong, Eungeon đưa Trong đến nhà Ji Chan. Anh kể cho Ji Chan và bà nội chuyện đã xảy ra với Trong Ji Chan muốn lao ra ngoài để giải quyết chuyện với mẹ kế, nhưng bà đã ngăn anh lại và để anh suy nghĩ về nó từ quan điểm của Trong Chỉ có Trong mới có thể quyết định nên làm gì. Ji Chan hận mình không thể làm được gì. Anh cảm thấy đồng cảm hơn với trải nghiệm của Trong bởi vì anh cho rằng bố của mình chẳng khác gì bố của Trong người bố lang thang nghiện cờ bạc, sinh con cái ra rồi bỏ mặc một cách vô trách nhiệm. Với sự an ủi của Eungeon, Ji Chan dần dần bình tĩnh lại. Bà nội đến phòng Trong bà cảm thấy tiếc cho đứa trẻ tội nghiệp này. Bà nói với Trong lần sau nếu có người bắt nạt cô nữa thì đừng nuốt cơn giận của mình mà phải chạy tới đây ngay lập tức, hoặc dọn tới đây sống cùng bà luôn. Trong hiểu những gì bà nói. Một cô gái sống trong địa ngục nhiều năm lần đầu tiên cảm nhận được sự ân cần ấm áp của người lớn tuổi. Cô không kìm được mà lao vào vòng tay bà nội khóc lóc thảm thiết. Ji Chan và Eungeon kết thúc cuộc trò chuyện và quay về nhà. Họ thấy Trong đang chơi bài với những người khác và bà nội. Một nụ cười xuất hiện trên khuôn mặt Eungeon. Ji Chan tham gia trận đấu. Mọi người cùng nhau chơi sôi nổi. Eungeon bước ra ngoài và rơi những giọt nước mắt. Cuối cùng anh đã hiểu, cha mẹ anh cũng có một tuổi trẻ đầy cay đắng, nhưng họ đã vượt qua nỗi đau và tổn thương để trở thành bố mẹ của anh. Họ vẫn luôn dành cho anh và anh trai tình yêu tốt đẹp và trọn vẹn nhất. Mặt khác, Eunju đã tìm ra thông tin về bố ruột của mẹ cô. Lúc này cô mới nhận ra người chú ở cửa hàng nhạc cụ chính là ông ngoại mình, và ông cô là huyền thoại trong một ban nhạc Hàn Quốc. Nhưng có tin đồn rằng ông hẹn hò với một nữ diễn viên mới và sinh ra một đứa con gái ngoài giá thú, khiến ban nhạc tan rã. Sau đó ông rút lui khỏi sân khấu âm nhạc. Những tin đồn là đúng hay sai đến nay vẫn là điều bí ẩn. Eunju giả là mẹ và đến cửa hàng nhạc cụ của ông ngoại hỏi về bà của mình. Kết thúc buổi nói chuyện, cô đã khóc và gọi cho Eungeon. Eunju nói với Eungeon rằng cô nhớ mẹ và cô muốn ăn món mẹ nấu. Eungeon đưa Eunju về nhà bà ngoại và nói với cô rằng mình có một người anh trai. Nói đến anh trai, Eungeon không thể không cảm thấy mình nhớ anh trai mình rất nhiều. Eunju giật mình khi nghe tên của anh trai Eungeon, bởi vì khi cô ở bệnh viện điều trị chứng mất thính giác tạm thời, tình cờ cô đã gặp anh trai Eungeon và anh là người đã dạy cô ký hiệu ngôn ngữ. Điều này khiến Eungeon nhớ lại anh trai từng nói rằng anh ấy đã gặp một người con gái xinh đẹp học đàn cello. Anh không ngờ người đó lại là Eunju. Eunju không khỏi thở dài. Mối quan hệ của cô với Eungeon thực sự rất phức tạp. Eunju chợt nhớ cô từng nghe anh trai Eungeon kể về vụ tai nạn khiến bố anh bị mất thính giác.
Đó không phải là ngày lễ hội, nó vẫn chưa diễn ra. Khi ở trong viện, anh trai Eun-gyeon đã kể cho Eun-ju chuyện anh đang viết tiểu thuyết và nhân vật chính là bố của anh. Trở lại năm 1995, tên côn đồ lúc đó cũng là thành viên của ban nhạc. Khi ban nhạc tập luyện vào đêm trước ngày kỷ niệm trường, anh đã bị bọn côn đồ đánh đập. Ji-chan cũng bị thương nhẹ. Sau sự việc này, tên côn đồ quyết định rời nhóm và các thành viên khác cũng lần lượt bỏ cuộc. Vì thế ban nhạc buộc phải giải tán. Ji-chan viết bài hát mới để xây dựng lại ban nhạc. Vì vậy anh đã mang cuốn băng đến cửa hàng nhạc cụ của bố Se-kyung để nhờ ông cho ý kiến, bởi vì ông là một trong những thành viên của ban nhạc nổi tiếng thời còn trẻ. Nhưng ông chú đã từ chối vì có khách đến thăm và hứa lần sau có thời gian sẽ nghe lại sau. Trên đường về, Ji-chan bị cậu bé chơi đồ chơi đánh vào đầu. Anh thấy mẹ của cậu bé đang đi mua sắm gần đó nên đã chơi với cậu bé một lúc. Đồ chơi của cậu bé bất ngờ lăn ra giữa đường. Đúng lúc này một chiếc ô tô chạy tới. Nhìn thấy chiếc xe sắp tông vào cậu bé, Ji-chan lao tới cứu cậu bé. Anh đã bị xe tông và mất đi thính giác. Eun-gyeon lắng nghe câu chuyện của Eun-ju và nghi ngờ tính xác thực của câu chuyện. Thậm chí anh còn nghi ngờ đây là tiểu thuyết do anh trai mình viết. Thực ra anh trai anh tình cờ nghe được câu chuyện này qua một người bạn của bố. Lúc đó bố đang chăm sóc anh trai trong bệnh viện, tình cờ gặp được người bạn thân thời trung học đã lâu không gặp. Người bạn nóng lòng muốn biết tình hình hiện tại của bố nhưng bố không nhận ra ông ta và thờ ơ bỏ đi. Anh trai muốn biết bố bị tai nạn dẫn đến mất thính giác như thế nào nên đã đến quán cà phê với bạn thân của bố. Lúc đó anh trai mới biết toàn bộ câu chuyện về vụ tai nạn của bố. Sau đó anh viết thành tiểu thuyết. Nghe điều này, Eun-gyeon hoàn toàn tin vào câu chuyện. Eun-ju còn nói với anh rằng ngày xảy ra tai nạn của Ji-chan là ngày mai. Eun-gyeon và Eun-ju phân tích phạm vi địa điểm xảy ra vụ tai nạn. Họ quyết định hành động vào ngày mai. Eun-gyeon chịu trách nhiệm theo dõi Ji-chan từng bước trên đường đi. Eun-ju có mặt tại nơi xảy ra vụ việc, ngăn chặn tối đa các biến cố. Sau khi bàn bạc, hai người nói lời chia tay. Eun-gyeon ôm lấy Eun-ju cảm ơn sự đồng hành và giúp đỡ của cô. Anh hứa rằng mình sẽ đối xử tốt với cô gấp đôi khi hai người trở lại năm 2023. Không ngờ hai người vừa chia tay nhau thì hai cảnh sát xuất hiện trước mặt Eun-gyeon bắt anh vì tội bắt cóc. Trên đường đi, Eun-gyeon nhận thấy có điều gì đó không ổn. Đường này không phải đường đi đến đồn công an. Eun-gyeon nhanh chóng nhận ra đối phương không phải cảnh sát mà là kẻ xấu do mẹ kế phái đến. Biết danh tính đã bị bại lộ, hai người cũng không giả vờ nữa. Họ lấy ra bản thỏa thuận do mẹ kế soạn thảo và ép Eun-gyeon ký vào. Họ hứa sẽ để anh đi miễn là anh ký vào đó. Eun-gyeon bị buộc phải ấn dấu vân tay của mình vào bản cam kết. Nhiệm vụ hoàn thành, bên kia muốn hại người bịt miệng. Eun-gyeon thấy tình hình không ổn, cố gắng giành lấy vô lăng. Chiếc xe lắc lư từ bên này sang bên kia. Rất may công an đã đến kịp thời. Đi cùng công an còn có thư ký của ông ngoại. Cùng lúc đó mẹ kế nhận được thư cam kết qua fax. Bản thảo nói rằng Eun-gyeon cố tình tiếp cận trong ả và có động cơ xấu. Hơn nữa từ nay về sau anh sẽ không bao giờ xuất hiện ở nhà này nữa. Đúng lúc mẹ kế hài lòng với kết quả đạt được thì bố của trong ả bất ngờ xuất hiện. Ông lập tức lấy chìa khóa phòng tối và bắt mẹ kế mở ra. Khi trong ả ở trong phòng tối sẽ vẽ tranh lên tường. Mẹ kế đã ra lệnh cho người dán giấy lên tường rồi nhưng bố trong ả rất thông minh. Ông đẩy chiếc móc treo quần áo trên tường xuống, xé tờ giấy trên tường đi. Những bức tranh ngay lập tức xuất hiện trước mặt ông. Bố của trong ả tức giận lập tức tát vào mặt mẹ kế và bắt bà ta rời khỏi ngôi nhà này cùng với hai đứa con của mình. Đồng thời ông sa thải tất cả người hầu. Mẹ kế vẫn đang giải thích nói rằng tất cả những gì ông nghe được đều là dối trá và Eun-gyeon đã bắt cóc trong ả để tống tiền. Mẹ kế vừa nói xong thì Eun-gyeon xuất hiện trước mặt bà. Hóa ra sau khi đưa trong ả rời khỏi nhà, Eun-gyeon suy ngẫm về sự đối xử và sự khắc nghiệt mà trong ả phải nhận trong nhiều năm qua. Thế nên cậu đã gửi fax để nói với bố của trong ả. Nhưng ông phải có bằng chứng thì mới có thể đuổi mẹ kế đi. Chính vì vậy ông đã luôn theo dõi mẹ kế. Đó là lý do thư ký dẫn cảnh sát đến giải cứu Eun-gyeon. Lúc này Eun-gyeon cuối cùng đã chứng minh được mọi chuyện. Mẹ kế thấy kế hoạch của mình đã thất bại thì lặng im. Trong ả cũng đã đến lúc trở về nhà của mình. Trước khi rời đi, cô đã chuẩn bị bữa tối cho mọi người. Mọi người đều hết lời khen ngợi, nhưng vừa ăn một miếng bọn họ đều tìm cớ trốn ra ngoài. Chỉ có Ji-chan ăn mà không thay đổi sắc mặt. Sau bữa tối, Ji-chan đưa trong ả đến trước cửa nhà cô. Trong ả nắm lấy tay Ji-chan để anh gặp mặt bố mình. Nhìn người bố trước mặt mình, trong ả trốn đằng sau Ji-chan. Cô không biết làm thế nào để hòa hợp với bố. Ji-chan muốn nói chuyện một mình với bố trong ả. Eun-gyeon sợ rằng anh sẽ gây chuyện nhưng Ji-chan lại rất bình tĩnh. Anh đã nói với bố trong ả rằng bà nội của anh không hiểu ngôn ngữ ký hiệu chút nào, nhưng bà đã có khoảng thời gian trò chuyện vui vẻ với trong ả. Anh cũng nói với bố trong ả rằng nếu ông có điều gì muốn truyền đạt tới trong ả thì giao tiếp là cách tốt nhất. Nói xong anh lấy sách hướng dẫn học ngôn ngữ ký hiệu ra. Ji-chan cũng nói người bố là tấm khiên bảo vệ những đứa trẻ trước khi nó bước vào xã hội. Dù anh không có cơ hội có được một người bố như vậy nhưng anh hy vọng bố của trong ả có thể có. Sự việc về phía trong ả đã được giải quyết thành công. Eun-gyeon đặt tất cả suy nghĩ của mình vào Ji-chan, nguyện ngăn chặn tai nạn xảy ra vào ngày mai. Eun-gyeon trở lại nhà của Ji-chan một lần nữa. Thức dậy vào giữa đêm, anh phát hiện Ji-chan đang chơi một bản nhạc. Bài hát này chính xác là bài hát mà ông chủ ở cửa hàng nhạc cụ đã dạy Eun-gyeon khi anh còn nhỏ. Lúc đó ông từng nói đây là tác phẩm của một nhạc sĩ vô danh. Eun-gyeon không ngờ rằng nó thực sự được viết bởi Ji-chan. Bài hát này đại diện cho tuổi trẻ của Ji-chan. Thật đáng tiếc là nó vẫn chưa hoàn thành hết. Eun-gyeon yêu cầu hai người cùng nhau hoàn thành sáng tác này nhưng Ji-chan phải hứa hai điều. Đầu tiên, trước lễ hội âm nhạc ở trường đại học không để ai biết về sự tồn tại của bài hát này.
Thứ hai, đừng đi ra ngoài vào ngày mai. Ji-chan nhanh chóng đồng ý, không còn mặc cả với Eun-gyeon như trước, chỉ vì cậu biết mọi việc Eun-gyeon làm đều vì lợi ích của mình. Sau khi nghe những lời của Ji-chan, Eun-gyeon cầu nguyện trong lòng, anh phải bảo vệ ước mơ của bố mình và để tuổi trẻ của bố tiếp tục tỏa sáng. Ngày hôm sau, Eun-gyeon ở với Ji-chan. Eun-ju đã đến hiện trường vụ việc. Cô nhìn thấy cậu bé được Ji-chan cứu. Lịch sử lặp lại, đồ chơi của cậu bé đập vào đầu Eun-ju. Ngay sau đó cậu bé nghịch ngợm bất ngờ chạy ra đường. Cùng lúc đó một tiếng phanh chói tai vang lên. Lúc này Eun-gyeon nhận được cuộc gọi từ Eun-ju. Cô nói với anh rằng mọi chuyện đã kết thúc. Cô đã tận mắt chứng kiến vụ tai nạn. Lần này không có ai bị thương. Trái tim treo lơ lửng của Eun-gyeon đã hoàn toàn nhẹ nhõm. Anh mời Eun-ju đến nhà Ji-chan. Eun-gyeon muốn xác nhận với cô một điều. Trên đường đi, Eun-ju đã đến cửa hàng nhạc cụ của ông ngoại. Cô muốn biết ngày ông từ chối Ji-chan, người khách ông háo hức đón tiếp là ai. Điều cô không ngờ tới chính là mẹ cô bước ra khỏi cửa hàng nhạc cụ. Sau đó cô vẫy một chiếc ô tô và đi theo mẹ. Nhưng cô đã lạc mất mẹ ngay sau đó. Khi Eun-gyeon đến, Eun-ju kể cho anh nghe về lần mẹ cô đến thăm ông ngoại. Eun-gyeon nhớ lại Se-kyung khi bà tặng cây đàn guitar của bố mình cho anh. Nói cách khác, chủ cửa hàng nhạc cụ hiện nay là ông ngoại của Eun-ju. Ông cũng là người mà anh có mối quan hệ thân thiết khi còn nhỏ. Eun-gyeon không thể kiểm soát tâm trạng của mình, chạy ngay đến cửa hàng nhạc cụ. Điều anh không ngờ tới là Ji-chan cũng ở gần đó. Cách đây không lâu, bạn thân vô tình bật bài hát do Ji-chan sáng tác. Anh nghĩ bài hát này phù hợp hơn để chơi trong cuộc thi. Thế là anh lấy cuốn băng và muốn đi hỏi ý kiến của ông chủ bán nhạc cụ. Ji-chan đã hứa với Eun-gyeon không cho ai nghe bài hát này, thế là anh đuổi theo bạn thân suốt chặng đường. Hai người chạy đến trước cửa của cửa hàng nhạc cụ. Máy nhắn tin của bạn thân vang lên. Chính bố anh đã thúc giục anh về nhà. Trước khi rời đi, anh trả lại cuốn băng cho Ji-chan và yêu cầu anh suy nghĩ kỹ. Ngay sau đó, Eun-gyeon và Ji-chan đến cửa hàng nhạc cụ cùng lúc. Không ngờ một chiếc ô tô sắp tông vào Eun-gyeon. Thời điểm khẩn cấp, Ji-chan lao tới đẩy anh ra. Ji-chan đã bị tông trúng. Eun-gyeon từng bước bò về phía Ji-chan đang nằm trên mặt đất. Điều anh không biết là khi Ji-chan đang ghi âm bài hát, ở phần cuối Ji-chan đã ghi âm tin nhắn cho Eun-gyeon. Anh cảm ơn Eun-gyeon vì đã giúp mình hoàn thành bài hát. Khi anh có một mong muốn, Eun-gyeon luôn ở bên cạnh. Eun-gyeon luôn nói Ji-chan là bố của mình, nhưng Ji-chan nghĩ Eun-gyeon mới chính là bố của anh. Eun-gyeon cuối cùng cũng bò đến bên bố mình. Anh ôm bố mình và khóc lớn. Tai nạn của Eun-gyeon không phải là vô tình mà đã có người sắp xếp. Mẹ kế của Trong Ả ghét Eun-gyeon vì đã phá hoại mọi thứ. Để trả thù, bà nói dối rằng Eun-gyeon là con ngoài giá thú của bố Trong Ả và anh về chỉ để tranh giành tài sản. Bà thuyết phục con trai ra tay với Eun-gyeon. Con trai bà tin điều đó liền đạp ga nhắm vào Eun-gyeon. Nhưng vào thời điểm quan trọng, Ji-chan đã cứu Eun-gyeon. Ji-chan gặp tai nạn, Eun-ju vội vã đến hiện trường. Cô tình cờ nhìn thấy biển số của chiếc xe gây tai nạn và đã đưa thông tin này cho cảnh sát. Xe cứu thương đã đưa Ji-chan và Eun-gyeon đi. Ông chú ở tiệm đàn đã nhặt cuộn băng của Ji-chan từ dưới đất lên và thấy Eun-ju nói chuyện với cảnh sát. Ông tưởng Eun-ju đã đi rồi và sẽ quay lại. Eun-ju giả là mẹ hỏi câu hỏi mà mẹ cô luôn muốn biết. Có phải bố cô đã bỏ rơi cô? Cuối cùng cô cũng đã có được câu trả lời. Bố cô không bao giờ bỏ rơi cô. Sau khi Se-kyung được nhận nuôi, ông mới biết về sự tồn tại của con gái mình. Ông muốn con mình quay lại, nhưng thấy con gái mình sống tốt ở nhà mới, ông không nỡ phá vỡ hạnh phúc của con gái. Eun-ju cảm thấy tiếc cho tất cả những gì mẹ cô đã trải qua và nói với ông. Nếu có ai giống hệt cô hỏi câu hỏi này, hãy chịu khó nói cho cô ấy biết bố cô không bao giờ bỏ rơi cô. Cô ấy chưa bao giờ là người thay thế người khác. Sau khi nói điều này, Eun-ju sải bước đi. Đúng lúc này, mặt trăng trên bầu trời chợt xuất hiện dị thường. Điện thoại lại đổ chuông. Cô và Eun-gyeon lần lượt nhận được các cuộc gọi của chủ cửa hàng nhạc cụ. Ông nói với họ ngày mai trên bầu trời sẽ có 2 mặt trăng. Đó cũng là ngày họ ra đi. Nếu họ không quay lại sẽ mắc kẹt ở đây mãi mãi. Dấu vết của họ ở thế giới tương lai cũng sẽ biến mất. Lúc này Ji-chan đang nguy kịch. Eun-gyeon lo lắng không muốn rời đi như thế này. Thời điểm này Ji-chan đang trải qua một cuộc phẫu thuật căng thẳng. Trong giấc mơ của mình, anh thấy mình vào đại học và chiến thắng các cuộc thi âm nhạc. Khoảnh khắc Ji-chan đội chiếc mũ tốt nghiệp của mình lên đầu bà nội. Anh trải nghiệm niềm vui thành công khi ở bên bạn bè và những người thân yêu. Cuộc phẫu thuật đã kết thúc thành công. Ji-chan được chuyển đến phòng bệnh. Eun-gyeon gọi Ji-chan đang nằm trên giường bệnh, nhưng Ji-chan không hề phản ứng chút nào. Mãi đến khi Eun-gyeon đưa tay chạm vào Ji-chan thì anh mới quay người lại. Ji-chan nói với Eun-gyeon mình không thể nghe thấy bất kỳ âm thanh nào. Nhìn vẻ mặt hoảng hốt và buồn bã của Ji-chan, Eun-gyeon đau đớn. Anh mong muốn tìm ra kẻ sát nhân đã làm tổn thương bố mình và khiến hắn phải trả giá bằng máu. Eun-ju đã ngăn anh lại và thông báo cho Eun-gyeon biết cảnh sát đã bắt được thủ phạm. Đối phương là con trai của mẹ kế. Anh ấy cũng là anh trai cùng cha khác mẹ của Trong Ả. Lúc này Trong Ả không biết chuyện gì đã xảy ra với Ji-chan. Trong thời gian này, bố cô ở nhà với cô và cố gắng giao tiếp với cô bằng ngôn ngữ ký hiệu. Nhìn bố cố gắng, Trong Ả cuối cùng cũng mỉm cười. Cô đã gửi fake để báo tin vui cho Ji-chan. Cô không hề biết rằng Ji-chan đang trải qua khoảng thời gian đen tối nhất trong cuộc đời mình. Bố của Trong Ả biết được hành vi của con trai mình, quyết định để anh chịu trách nhiệm. Đồng thời ông đã sắp xếp để Trong Ả đi du học ở nước ngoài. Cũng không kể cho cô nghe mọi chuyện Ji-chan đã trải qua. Để bù đắp cho tổn hại đã gây ra cho Ji-chan, bố của Trong Ả quyết định chịu toàn bộ viện phí và học phí cho Ji-chan. Khi nghe nói con trai của mẹ kế là kẻ hại người, Eun-gyeon lao vào đồn cảnh sát để giải quyết ân oán với đối phương. Eun-ju đến và kéo Eun-gyeon đi.
Cô thảo luận việc quay trở lại năm 2023 nhưng Eun-gyeon không muốn rời đi. Anh muốn khôi phục lại mọi thứ như trước đây. Eun-ju nhắc nhở anh điều duy nhất anh có thể làm là giao lại số phận của mình cho Ji-chan. Cô tin Ji-chan sẽ có thể đứng dậy trở lại vượt qua khó khăn hiện tại. Nói xong Eun-gyeon đồng ý gặp nhau trước nhà cô ấy lúc 9 giờ tối. Sau khi tạm biệt Eun-ju, Eun-gyeon bối rối đến cửa hàng nhạc cụ. Chủ cửa hàng đưa cuốn băng của Ji-chan nhắc Eun-gyeon nghe đến cuối. Trước khi rời đi, Eun-gyeon đầu tiên chúc chú sức khỏe. Hơn nữa nếu có cơ hội ông phải hòa giải với con gái mình. Eun-gyeon rời khỏi cửa hàng nhạc cụ và nghe băng của Ji-chan. Cùng với âm nhạc những kỷ niệm đẹp với Ji-chan vang vọng trong tâm trí anh. Sau khi bài hát kết thúc, Ji-chan cảm ơn Eun-gyeon đã cùng mình hoàn thành bài hát này. Eun-gyeon từng nói Ji-chan là bố tương lai của anh ấy, nhưng trong mắt Ji-chan, Eun-gyeon giống một người bố hơn. Anh làm cho anh ấy cảm thấy được quan tâm và chăm sóc. Ji-chan đã ước rằng kiếp sau anh sẽ được tái sinh làm bố của Eun-gyeon. Lắng nghe giọng nói của Ji-chan, Eun-gyeon đã rơi nước mắt. Sau khi sắp xếp lại tâm trạng của mình, Eun-gyeon đến bệnh viện thăm Ji-chan. Ji-chan nhìn thấy vẻ mặt buồn bã của Eun-gyeon qua hình ảnh phản chiếu trên kính, dường như đang rời xa chính mình. Khi biết Eun-gyeon đến từ tương lai, Ji-chan tò mò, anh sẽ trông như thế nào trong tương lai? Anh có vào đại học thành công không hay vẫn để bà nội lo lắng? Có tiếp tục thành lập ban nhạc yêu thích của mình và sống nghiêm túc mỗi ngày không? Trong trái tim Eun-gyeon, Ji-chan là một người bố tuyệt vời. Trong tương lai anh sẽ sống tốt, sống tươi sáng hơn bất cứ ai khác. Đáng tiếc Ji-chan không nghe được câu trả lời của anh. Eun-gyeon nói với Ji-chan bằng ngôn ngữ ký hiệu rằng anh phải tuân thủ thỏa thuận, phải dũng cảm vượt qua khó khăn. Sau khi nghe Ji-chan nói đó không phải là lỗi của anh và nói anh hãy cứ đi, Eun-gyeon quyết tâm quay trở lại thời đại của chính mình. Anh đến gặp Eun-ju nhưng anh không ngờ Eun-ju lại đi đến cửa hàng nhạc cụ và xe điện đột nhiên hết điện trên đường đi. Khi cô nhìn lên mặt trăng sắp vỡ làm hai, đã không còn nhiều thời gian cho cô. Eun-ju hét lên để được giúp đỡ. Thật đáng tiếc khi không có ai xung quanh và Eun-gyeon đã phải quay về một mình. Đột nhiên xung quanh chìm vào bóng tối, hai mặt trăng xuất hiện trên bầu trời. Cửa hàng nhạc cụ hiện ra trước mặt anh. Eun-gyeon bước vào cửa hàng nhạc cụ, anh không chút do dự lấy biên lai ra nhận cây đàn guitar của riêng mình. Eun-gyeon tỉnh dậy lần nữa trong ngôi nhà lớn của gia đình trong Ả. Anh đến phòng khách và nhìn thấy bức ảnh gia đình treo trên tường. Ông, bố mẹ và anh đều được chụp ở đó. Eun-gyeon liền gọi vào số điện thoại của Eun-ju. Rất tiếc đó là số không đúng. Anh lại đến trước cửa nhà Eun-ju. Người ra mở cửa là một người phụ nữ lạ. Eun-gyeon rất bối rối. Anh đoán Eun-ju đã bị mắc kẹt trong quá khứ. Eun-gyeon chưa bước được vài bước thì có điện thoại của cựu thành viên ban nhạc. Họ muốn đưa Eun-gyeon tham gia sự kiện. Ngay sau đó một vài nữ sinh đã vây quanh anh. Bọn họ bất ngờ chụp ảnh Eun-gyeon. Eun-gyeon cũng nhanh chóng chạy trốn khỏi bọn họ. Trong lúc chạy anh vô tình lên một chiếc xe sang trọng. Các thành viên ban nhạc ngồi trong xe. Bây giờ Eun-gyeon và các thành viên là một nhóm nhạc nam đã nổi tiếng. Họ còn được mời đi tham dự một sự kiện thương hiệu tối nay và phải biểu diễn. Khi đến nơi anh mới biết mình là thành viên của nhóm nhạc nổi tiếng của công ty nhạc Milligam, cũng là người mẫu quảng cáo của nhạc cụ Ji-song. Qua choáng váng với những thay đổi của hiện tại, Eun-gyeon liền cố gắng sắp xếp suy nghĩ của mình. Đúng lúc đó anh trai xuất hiện trước mặt anh. Eun-gyeon ôm anh trai mình và nói với anh ấy rằng anh chưa bao giờ coi anh trai là gánh nặng. Hai anh em cười đùa vui vẻ chiến đấu như thường lệ. Lúc này trong Ả đến sự kiện, Eun-gyeon cũng tìm kiếm thông tin của mẹ mình. Mẹ anh đã tiếp quản công việc kinh doanh của ông ngoại và hiện giờ là chủ tịch tham gia các hoạt động từ thiện. Bà đã trở thành một người phụ nữ có sự nghiệp đúng nghĩa. Eun-gyeon tự hào về mẹ mình. Nói xong người mẹ đến sự kiện cùng hai con trai. Trong Ả bận chào hỏi bạn cũ. Một số người trong đó là bạn đã thành lập ban nhạc với Ji-chan ở trường trung học. Eun-gyeon vẫn còn nhớ bố anh từng chủ động cắt đứt liên lạc với bạn bè, bởi vì mỗi khi nhìn thấy bạn bè của mình sẽ làm ông nhớ đến vụ tai nạn khiến ông bị khiếm thính. Ông cũng không muốn nhìn thấy vẻ mặt buồn bã của bạn bè mình. Nhưng lần này bố anh không chọn cách rời xa bạn bè nữa. Eun-gyeon rất hài lòng về điều đó. Có vẻ như bố anh đã vượt qua được những thời điểm khó khăn. Sự kiện bắt đầu, bố xuất hiện trên sân khấu. Eun-gyeon lật qua cuốn tạp chí trên tay. Anh rất sốc khi biết bố mình thực chất là người đứng đầu bộ phận kinh doanh đàn guitar của công ty. Bố đã học đại học ở Mỹ và ông giao tiếp với mọi người bằng ngôn ngữ ký hiệu. Trên sân khấu ông cũng kể câu chuyện mình gặp tai nạn và trở thành người bị câm điếc. Lúc đầu ông không thể chấp nhận kết quả này và cảm thấy sợ hãi. Sau một thời gian chán nản, ông quyết định không từ bỏ chính mình nữa. Ông bắt đầu học ngôn ngữ ký hiệu và tưởng tượng âm thanh trong tâm trí mình. Diễn đạt xong điều muốn nói, bố cầm cây đàn guitar lên và chơi một đoạn ngắn. Người bố hài hước và lạc quan khiến Eun-gyeon tràn đầy tự hào. Eun-gyeon bắt đầu chuẩn bị cho buổi biểu diễn sau đó của mình. Tình cờ anh đã gặp bố. Eun-gyeon chủ động ôm bố mình và cảm ơn bố đã giữ lời hứa với anh. Khi Eun-gyeon rời đi, anh vô tình làm rơi cuộn băng của Ji-chan xuống đất và bố anh đã nhìn thấy nó. Khuôn mặt ông đầy sự bất ngờ. Đến lượt nhóm Eun-gyeon biểu diễn, bạn bè của bố xem Eun-gyeon cháy hết mình trên sân khấu. Họ luôn cảm thấy anh trông quen quen. Xem Eun-gyeon chơi guitar, người bố mỉm cười. Ông đã biết danh tính của Eun-gyeon. Kết thúc màn trình diễn, Eun-gyeon nhìn thấy Eun-ju phía dưới sân khấu. Anh vội vàng đuổi theo cô ra tận bên ngoài. Gặp lại người yêu của mình, Eun-gyeon không kìm được cảm xúc mà đã đặt một nụ hôn lên môi cô gái mình yêu. Nói đến Eun-ju, lúc ấy cô gần như không thể quay lại tương lai. May thay cô đã tìm thấy một chiếc máy kéo và xin đi nhờ. Dù máy kéo có chạy chậm đến đâu thì vẫn tốt hơn là đi bộ.
Với sự trợ giúp của máy kéo, Eunju đến cửa hàng nhạc cụ đúng giờ lấy lại chiếc đàn cello của mình. Cô nóng lòng muốn trở về thế giới của riêng mình để tìm hiểu về kết cục của mẹ mình. Trước khi cô đến cửa hàng nhạc cụ, cô đã gặp mẹ mình, người vừa từ Mỹ trở về. Eunju khuyến khích mẹ hỏi ông ngoại để biết chi tiết tại sao ngay từ đầu ông lại bỏ rơi bà. Như vậy bà sẽ nhận được câu trả lời cho nút thắt của mình. Eunju nói với mẹ rằng bà không phải là người thay thế ai mà là sự tồn tại độc nhất. Lần này quay lại thời hiện đại, ngoài việc gặp mẹ mình, Eunju muốn gặp Eungeon, yêu dấu của đời mình. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.